Nếu quý vị xem trên điện thoại, hãy phóng to khoảng 1.3x để có trải nghiệm tốt nhất. Tần Tổng, Tần Tổng, hôm nay muốn chơi gì nào? Bảo bối, lại thấy. Ngứa ngáy rồi à? Hôm nay chúng ta chơi trò gì kích thích nhé. Để anh bạn đối diện xem em thế nào. Tần Tổng, anh thật hư hỏng. Anh không hư hỏng. Em có cơ hội sao? Đúng vậy, cuối cùng cũng có cơ hội giết người. Tại sao lại làm vậy? Ta rất tin tưởng cô. Tin tưởng ngươi khiến nhà ta tan cửa nát nhà. 3 năm nay ta hận không thể ăn thịt ngươi, uống máu ngươi. Bạo chúa kinh doanh Tần Nguyên. Cô rốt cuộc là ai? Xuống địa ngục đi gặp Diêm Vương đi. Ta đang ở đâu? Đây là Ta Xuyên không rồi? Tiền đế có lệnh truyền ngôi cho đại hoàng tử Tần Nguyên. Lệnh thừa tướng Lý Tư cùng xây dựng xã tắc. Yêu phi, cô dám ám sát trẫm? Ngươi chỉ là con rối. Ngươi muốn làm hoàng đế, mơ tưởng hão huyền, chi bằng nhường ngôi cho Tĩnh Vương. Thả ta ra. Vừa xuyên không đã bị người ta ám sát. Tên hoàng đế này thật là vô dụng. Dám chọc giận ta, Tần Nguyên, thật là muốn chết. Thơm quá. Đây chính là quyền thần đương triều, Lý Tư. Bệ hạ, thần có được một con ngựa ngàn dặm. Con ngựa này thần tuấn vô song, đặc biệt dâng tặng cho bệ hạ chơi. Chỉ hiêu bảo ngựa. Được lắm, tên gian thần, ta không tin trong triều không ai giúp ta. Lý thừa tướng, đây rõ ràng là một con chó. Những ai cho rằng là ngựa thì đứng bên trái ta. Những ai cho rằng là chó thì đứng bên phải ta. Thừa tướng nói là ngựa thì là ngựa. Triều đình toàn là gian thần chắn mưa. Ta bị gạt ra rồi. Con ngựa này thần tuấn vô cùng. Đây của là ngựa tốt. Ngựa tốt. Ngựa tốt. Ngựa tốt. Ngựa tốt. Cực kỳ mạnh mẽ. Vậy nó rốt cuộc là ngựa hay là chó? Đây rõ ràng là chó. Không ngờ triều đình còn có một tên trung thần. Tiện tặc. Làm loạn quân tử. Nhìn ngựa nói chó. Tội đáng trù gì? Bệ hạ. Bệ hạ cho rằng đây là ngựa hay là chó? Nếu ta trả lời sai, sợ là đầu rơi xuống đất. Chấm cho rằng thừa tướng nói đúng. Đây rõ ràng là một con tuấn mã. Bệ hạ thánh minh. Gian thần lộng hành. Triều đình này không ở cũng được. Bệ hạ, thần có việc tấu trình. Bệ hạ đã đến tuổi trưởng thành, cũng nên tuyển phi, lập hậu, sinh còn đối dõi. Lão già này đến chuyện ta lấy vợ cũng muốn quản. Thật sự coi ta là kẻ vô dụng. Chúng thần tán thành. Chuẩn tấu. Truyền tú nữ vào điện. Ta muốn xem thử ngươi chọn cho ta những mỹ nữ nào. Bệ hạ thấy vị tú nữ này thế nào? Thừa tướng của nhiên phẩm vị độc đáo. Tú thưa à?
Cô tên gì? 民女李蔚然， Vị tú nữ này thế nào? Lão già ngươi, sớm muộn gì chấm sẽ giết cả nhà ngươi. Bệ hạ, những tú nữ này đều tài sắc vẹn toàn, đều xuất thân từ gia đình danh giá. Không biết bệ hạ đã vừa ý ai chưa? 很有满意之人， Thừa tướng của nhiên sáng suốt, chấm bái phục. 真佩服。 Phẩm vị độc đáo. Tiếc là chấm thích phụ nữ, ngực lớn. Ngươi hiểu mà. 陛下， Người con gái này có thể đáp ứng yêu cầu của bệ hạ. Bệ hạ, người con gái này thấy thế nào? Duyệt. Duyệt. Chấm duyệt. Bệ hạ, tú nữ này là con gái nuôi của thần. Hiền lương thục đức, trinh tĩnh, công bằng, có khí chất mẫu nghi thiên hạ. Thần nghĩ rằng có thể lập làm hoàng hậu. Đem con gái nuôi cho ta làm hoàng hậu. Muốn khống chế ta đến vậy sao? Các vị ai khanh có ý kiến gì không? Chúng thần không có ý kiến gì. Tốt, vì các vị ái khanh không có ý kiến gì, vậy thì phong Mục Thanh Hàn làm hoàng hậu. Bệ hạ thánh minh. Bệ hạ thánh minh. Bệ hạ, lão thần năm nay tuổi đã cao, thần xin bệ hạ cho lão thần hồi hương dưỡng lão. Xem ra đây là vị trung thần duy nhất trong triều có thể tin tưởng. Trước mắt phải làm tê liệt Lý Tư, ổn định tình hình. Thừa tướng đại nhân vừa dâng mỹ thực cho chấm, có ý tứ. Lão thần không biết định hót anh vua. Nói bậy, người chính là coi thường chấm. Chấm nghe nói người có một ái nữ, dâng cho chấm đi. Ái nữ đức sơ tài mọn, không xứng gả cho hoàng đế. Cần gì đức tài, xinh đẹp là được. Chấm là người coi trọng nhan sắc, chỉ cần xinh đẹp, vạn vạn không được. Chấm cưới nữ nhi của ngươi là phúc phận của ngươi. Ngươi còn dám cự tuyệt chấm, vì nữ nhân mà đánh đập trọng thần triều đình, quả nhiên là hôn quân. Bệ hạ ép buộc lấy con gái của thần, không phân biệt trung gian, thật sự là hành vi của hôn quân. Ta thừa tướng dâng mỹ nhân cho chấm là trung thần của đất nước. Người không dâng mỹ nhân cho chấm, đại gian thần. Thừa tướng, đối với loại người bất trung bất nghĩa này nên xử trí thế nào đây? Bệ hạ, đối với loại người bất trung bất nghĩa này nên cách chức điều tra, gian vào ngục tối, cảnh cáo kẻ khác. Thừa tướng nói chí phải. Ngươi mà không đưa con gái vào cung, chấm sẽ giam ngươi vào ngục tối, cả nhà xử trảm. Hôn quân vẫn là hôn quân, sai trái bất phân, trung gian đảo lộn, tàn hại hiền lương. Còn dám mắng cả chấm, người đâu? Kéo ra ngoài cho chấm, đánh cho chấm. Hôn quân, hôn quân, hôn quân. Đánh mạnh 10 trượng, 10 trượng. Thừa tướng, chấm hôm nay lập hậu. Những tú nữ này chi bằng ban cho các vị ái khanh. Những tú nữ này đều là do thừa tướng lựa chọn cẩn thận. Các người nếu không nhận, chính là đang chê mắt nhìn của thừa tướng không tốt. Đánh vào mặt thừa tướng, không để mặt thừa tướng. Tạ ơn bệ hạ, tạ ơn thừa tướng. Tạ ơn bệ hạ, tạ ơn thừa tướng. Quân vương hồn ám, gian thần đương đạo, đại vinh Giang Sơn, trao đảo. Là cha vô dụng,
chỉ có thể gả con cho tên hôn quân đó. Phụ thân không cần tự trách, muốn trách thì trách tên hôn quân vô đạo kia. Vì người, vì Trình gia, con nguyện ý vào cung. Xuyên Nhi, khổ cho con rồi. Phụ thân yên tâm, con sẽ tự bảo vệ mình. Hoàng hậu, ái phi, chấm đến rồi. Già như mỡ đông, gầy như liễu yếu, lạnh lùng như đang kiếm tiền, răng như ngọc trai, lông mày như chim phượng, khéo mỉm cười, đôi mắt đẹp long lanh. Đẹp, không ngờ hôn quân này cũng có chút văn chương đấy. Ngươi làm gì vậy? Hoàng hậu, hôm nay là đêm động phòng hoa trúc mà, nàng nói xem chấm muốn làm gì. Quý phi còn ở đây mà, vừa hai cùng chung chăn gối, cùng nhau chơi trò, giống bay phượng múa nào. Bệ hạ, hãy giữ gìn long thể. Chấm yêu nàng mà, ngoan nào. Vai như tuyết trắng, quyến rũ như bị trói buộc, môi đỏ răng trắng, trong sáng, cởi mở, đúng là một mỹ nhân. Hôn quân này chắc chắn là sao chép từ người khác. Nàng đứng lên đi, quý phi, hay là nàng hãy đứng bên cạnh, xem chấm và hoàng hậu luyện tập động phòng trước đi. Học hỏi một chút, chốc nữa, hãy hầu hạ chấm. Hôn quân thật vô liêm sỉ, hôn quân của Nhiên Hoàng dâm vô độ. Chấm đến rồi. Ái phi, nàng càng vùng vẫy, chấm càng hưng phấn. Hôm nay để nàng trải nghiệm cảm giác lâng lâng như tiền nhé. Bệ hạ, người hãy cho quý phi ra ngoài trước đi, rồi tiếp hầu hạ người. Hoàng hậu còn ngại ngùng sao? Ái phi, nàng hãy về trước đi. Chúng ta hẹn ngày khác tái chiến. Chết đi hôn quân, như vậy không đúng đâu. Ngày vui như vậy, sao lại muốn giết chấm? Ngươi chỉ là kẻ phản diện, ăn trên xương máu người dân. Hiện giờ dân chúng lầm than, người trong thiên hạ, ai cũng muốn lột da. Ăn thịt ngươi, kẻ phản diện là Lý Tư, nghĩa vụ của nàng mới đúng. Nàng nên đi giết ông ta, sao lại giết chấm? Hắn có cao thủ hộ vệ riêng, ta không thể tiếp cận hắn. Nàng có thù gì với hắn? Thù giết cha, cho nên hắn phái nàng vào cung để nàng ám sát chấm. Giết ngươi là ý của chính ta, vậy hắn phái nàng đến làm gì? Hắn muốn ta sinh cho ngươi một đứa con trai. Của làm mưu kế thâm độc, sinh cho ta một đứa con trai, rồi sau đó giết ta, tự mình lên ngôi rồi làm thái thượng hoàng. Sao ngươi biết? Nàng đoán xem. Ngươi đang làm gì? Đương nhiên là giúp nàng hoàn thành nhiệm vụ sinh một đứa con trai. Buông ta ra, hôn quân. Nàng dám mắng chấm là hôn quân, chấm không quẹt thẻ nàng. Chẳng phải là có lỗi với cái danh hôn quân sao? Bảo ta sinh con cho tên hôn quân như ngươi, ta thà chết. Tên hoàng đế này của Nhiên không phải thứ tốt đẹp gì, khiến người ta hận đến mức này. Nàng cũng thật có cốt khí, thà chết cũng không muốn sinh con cho chấm. Vừa hay ngày mai sứ thần Hoa Quốc đến, chấm sẽ cho nàng xem hôn quân là chấm đây khuấy đạo phong vân thế nào, khiến nàng cam tâm tình nguyện sinh con cho chấm. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Bệ hạ, thái tổ có di ngôn, hậu cung không được tham gia chính sự. Hoàng hậu lâm triều nghe chính sự đối với tổ huấn là trái lẽ thường. Ngươi là người của ai? Thần là Lý Hương, là đại thần của bệ hạ. Ngươi là người của chấm, ngươi lôi thái tổ ra để áp chế chấm sao? Đại vũ ta lấy nhân hiếu trị thiên hạ, pháp độ tổ tông không thể trái. Vậy ngươi đi hỏi thái tổ đi, xem thái tổ có cho phép ta biến pháp không? Bệ hạ ý người là, ý chấm là người có thể đi gặp tổ tông rồi. Người đâu, lôi hắn xuống chém cho chấm. Hôn quân dám giết hại đại thần, thiên lý ở đâu? Lý Tư cứu mạng, Lý Tư cứu mạng. Bệ hạ tàn sát trung thần, thực không phải là việc minh quân nên làm. Hoàng hậu là con gái của ngươi, hắn dám trước mặt mọi người bất kính với hoàng hậu chính là đang đánh vào mặt ngươi. Chấm đây là đang thay ngươi tìm lại mặt mũi đấy. Thừa tướng, lôi xuống đi. Còn ai khác muốn nói nữa không? Tên hôn quân này hôm nay sao lại như biến thành người khác vậy? Sứ thần Hoa Quốc đâu? Bệ hạ, Hoa Quốc phái 30 vạn quân chiếm đóng Cao Lệ, xâm phạm biên giới nước ta, nhòm ngó đất Liêu Đông của ta. Tham vọng lang sói đã thể hiện rõ. Man Di tiểu quốc cũng dám mạo phạm thiên uy đại vũ ta. Mau chóng phái binh diệt trừ bọn chúng. Bệ hạ, hiện giờ quốc khố trống rỗng, miền Tây còn đang gặp hạn hán, quân lương không đủ, sĩ khí không có. Hơn nữa, sứ thần của nước ta đã đến kinh thành của bọn chúng, chân thành cầu hòa.
Cầu hòa, ngươi bảo trẫm đi cầu hòa với một nước tí hon như vậy. Mặt mũi trẫm để đâu? Mặt mũi Đại Vũ để đâu? Truyền bọn chúng vào đây cho trẫm. Thân, sứ thần Hoa quốc Tokuda, tham kiến thiên tử. Bình thân đi, nghe nói Đại Vũ hoàng đế là kẻ hôn quân vô năng. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên đồn đúng như lời. Tổ gan, dám nhục mạ hoàng đế nước ta. Ta có nhục mạ hoàng đế các người sao? Mở to mắt ra mà xem tên hôn quân kia đang làm gì kìa. Thiên triều thượng quốc các người không phải rất coi trọng lễ nghĩa sao? Đường đường là một quốc gia tri quân, lại mang phi tần lên triều, còn công khai thể hiện tình cảm, có mất mặt hay không? Đúng vậy, hôn quân như ngươi nên thoái vị nhường ngôi. Thoái vị nhường ngôi, thiên hạ này còn ai hiền đức hơn trẫm hả? Đồ hỗn xược vô dụng, còn dám nói hiền đức. Nhà ngươi có chuồng heo thì tìm con heo trong đó còn hiền đức hơn ngươi. Cả ngày chỉ biết ăn chơi sa đọa, uống rượu như nước lã. Thực sự là đồ bỏ đi hạng nhất. Tổ gan, dám sỉ nhục trẫm. Người đâu, lôi ra ngoài chém cho trẫm. Bệ hạ bớt giận, hai nước giao chiến, không chém sứ thần. Ngươi, hôn quân như ngươi mà dám giết ta, ta sẽ lệnh 30 vạn quân. Quân ta đóng tại Liêu Đông, sẵn sàng lên ngựa dương roi, tấn công xuống phía nam, thẳng tiến Đại Vũ. Hỗn xược, ngươi dám uy hiếp trẫm, chính là uy hiếp đấy. Chẳng lẽ ngươi dám giết ta sao? Hôn quân này chỉ là cọp giấy, vô dụng vẫn là vô dụng, xem ra hoàng đế chỉ là kẻ khoác lác. Ngươi nghĩ trẫm không dám sao? Đừng để ta xem thường ngươi. Tới đây, hôn quân, giết đi, bệ hạ, vạn lần không được. Đã bảo là đừng uy hiếp trẫm. Không ngờ hôn quân này cũng cứng rắn đấy. Dám giết người vô tội, giết hại sứ thần, giết người vô tội. Đại Vũ là thiên triều thượng quốc, thống lĩnh vạn bang, dám trước mặt trẫm tự xưng thiên tử, tự tìm đường chết. Hôn quân này cũng có chút can đảm. Người không sợ chiến tranh bùng nổ sao? Triều ta có 100 vạn hùng binh, toàn bộ vùng biên giới đều có thể công phá Liêu Đông, tiến thẳng vào Trung Nguyên. Ta sợ chắc, ta là người xuyên không, sẽ sợ tên nhóc người sao? Người muốn đánh, trẫm sẽ đánh. Trẫm muốn san bằng nơi này. Thừa tướng lập tức chiêu binh khắp cả nước, phát binh đến Liêu Đông. Trẫm muốn xem thử xem cái Hoa quốc nho nhỏ này có bao nhiêu mạng mà đòi chống lại. Trước đây từng nghe đồn về tân quân Đại Vũ võ nghệ cao cường, coi mạng người như cỏ rác. Xem ra không phải là lời đồn vô căn cứ. Nếu người đến đây chỉ để ba hoa thì cút xéo đi. Trẫm không rảnh hơi ở đây chơi với ngươi. Thời gian này trẫm còn bận ân ái với hoàng hậu và ái phi, cả ngày chỉ nghĩ đến chuyện đó. Quả nhiên là đại hôn quân. Nghe nói Đại Vũ nhân tài chi chít, văn võ toàn tài nhiều vô số kể. Hôm nay ta thay mặt quốc gia khiêu chiến với Đại Vũ. Các người có dám ứng chiến không? Có gì mà không dám? Các người muốn đấu văn hay đấu võ? Muốn solo hay đấu hội đồng? Văn võ đấu cả. Bên ta sẽ cử 5 người ứng chiến. Được, thật ngạo mạn. Xem ra cũng có chút bản lĩnh. Nếu các người thua, phải cắt đất Liêu Đông cho chúng ta. Được, dám lấy quốc thổ ra làm tiền cược. Hôn quân, quả nhiên là hôn quân. Bệ hạ, vạn vạn không thể. Có gì mà không thể? Đất Liêu Đông là do tổ tiên 6 đời vua dùng 100 năm chinh chiến mới có được, sao có thể dễ dàng nhường cho người khác được? Người đâu, kéo hắn xuống, đánh 50 trượng. Bệ hạ, thần phạm tội gì? Sao lại muốn đánh thần? Là binh bộ thượng thư, chưa đánh đã sợ mất mặt. Thần vì nước nói lời thật lòng dù khó nghe. Tên bất trung này, trẫm trừng phạt hắn như vậy không có gì sai cả, không quá đáng. Hôn quân không phân biệt trung thần, lại còn thích nghe su nịnh, thật là hôn quân đến cực điểm. Nếu như Đại Vũ ta thắng thì sao? Thắng? Ngươi là hôn quân như vậy còn mơ tưởng thắng sao?
Chấm chỉ là hôn quân, chứ không phải ngu ngốc. Người có thấy ai ngốc tự bỏ tiền túi ra vô ích không? Thừa tướng, người thấy thế nào? Bệ hạ, nói rất đúng. Được, nếu người thắng ta sẽ giao Cao Ly cho người. Cao Ly vốn không phải lãnh thổ của Á Quốc. Chấm nếu muốn, tự sẽ mang quân đi đánh. Vậy các người muốn cái gì mới được? Chấm vừa hay thiếu một nha đầu sưởi ấm giường. Nữ vương Á Quốc vừa hay thích hợp chức vụ này. Ngươi thật to gan, dám sỉ nhục nữ vương chúng ta. Các người đến khiêu chiến Đại Vũ vốn là tự rước lấy nhục. Chấm chỉ là thành toàn cho các ngươi, hay cho một hôn quân tự biên tự diễn. Đừng lại nhải nữa. Ngươi nói dám hay không dám đi. Có gì không dám. Được, vậy 3 ngày sau đối đấu tại trường thi, nhất ngôn ký xuất. Thừa tướng, ngươi lập tức tổ chức triều thần nghênh chiến. Hả? Bệ hạ đây là ý gì? Chấm tiếp nhận chiến thư Á Quốc. Chấm không thể tự mình lên đài tỷ thí chứ? Thừa tướng, ngươi là quốc chi lương đống của chấm, giúp chấm thống lĩnh Hải Nội, trị vì thiên hạ. Chuyện nhỏ này hẳn là không làm khó được thừa tướng chứ? Hôn quân này là thật ngốc hay giả ngốc? Hắn đây là chuẩn bị đổ hết trách nhiệm lên đầu Lý Tư. Thần, tuân chỉ. Được, vậy cứ vui vẻ quyết định như vậy. Bãi triều. Thừa tướng đại nhân, hoàng đế đây là đang hại ngài đó. Nếu thua, trách nhiệm này sẽ do ngài gánh vác. Nếu thắng, đây chính là hoàng đế biết dùng người. Làm sao có thể, hắn, một hôn quân làm sao có thể có mưu lược này? Hạ quan cho rằng hôn quân đáng bị khinh bỉ, chỉ là kẻ háo sắc tham lam hư danh mà thôi. Tô Hải, ngươi đi tìm vài người thợ giỏi, làm cho chấm thứ trong bản vẽ này. Vâng, bệ hạ. Đại Vũ hoàng đế, người của các ngươi tham gia tỷ thí đâu? Thừa tướng, người của chúng ta đâu? Bệ hạ, do thời gian gấp rút, thần chưa tìm được người thích hợp. Vậy nếu thế, chúng ta đành phải hoãn lại vài ngày nữa rồi tỷ thí, thế nào? Nếu hôm nay không tỷ thí, vậy các người cứ nhận thua luôn đi. Cắt đất Liêu Đông cho nước ta. Nếu đã vậy, cũng chỉ có thể như thế. Thừa tướng, ngươi thấy sao? Hôn quân, ngươi mà dám cắt đất Liêu Đông, ta sẽ liều chết với ngươi. Ai phi, đừng giết chấm. Đừng giết chấm, chấm nghe nàng hết. Không cắt đất Liêu Đông nữa. Tên hôn quân này đang làm cái quái gì vậy? Quả nhiên là hôn quân, lại bị một nữ nhân hành hạ. Chấm đây gọi là đội vợ lên đầu, trường sinh bất lão. Vậy ngươi giúp cuộc có tỷ thí hay không? Tỷ thí chứ, sao lại không tỷ thí? Đại Vũ ta nhân tài như mây, tướng giỏi như mưa. Người nào dưới đài này chẳng phải là người đỗ đạt. Đối phó với các người, dư sức. Hình bộ thượng thư Thái Duẫn là trạng nguyên do tiên đế chỉ định. Văn chương bay lượn. Thừa tướng, người thấy có được không? Được ạ. Tả đô ngự sử Lý Thuần Sơn là cánh tay phải của thừa tướng, hẳn cũng là nhân tài. Bệ hạ, thân tài hèn sức mọn, không dám nhận trọng trách này. Tài hèn sức mọn. Vậy ngươi làm sao mà lên được chức tả đô ngự sử? Không lẽ là mua chức? Thân nguyện thay Đại Vũ xuất chinh, vậy mới đúng chứ. Đại Vũ ta có 2 vị đại thần tài cao bát đấu, học phố ngũ xa. Còn phải sợ các ngươi sao? Thần nhất định sẽ dốc hết sức lực, không phụ sự giao phó của bệ hạ. Tổng cộng 5 ván, các người chỉ có 2 người. 2 người đối phó với các ngươi là đủ rồi. Tuy nhiên, để công bằng, chấm và Hải Ai Phi quyết định tham gia cùng ngươi. Tên hôn quân này thật là hồ đồ. Xem thi đấu 2 nước như trò đùa. Có thật không? Thật chứ, chấm là thiên tử, lời nói ra là luật lệ. Đại Vũ hoàng đế, ngươi có dám đánh cược không? Được thôi, đánh cược gì? Đánh cược mạng sống. Bên thua sẽ do bên thắng định đoạt. Cái này hay đấy. Chấm thích, bắt đầu nhanh đi. Chấm có chút không đợi được nữa rồi. Ván đầu tiên thi gì? Thi thơ, bên ta phái ra là thi thánh đại vệ. Đỗ Tử Đằng. Tốt cái khanh, ngươi là trạng nguyên,
Văn Trường chắc chắn hơn người, ván đầu tiên này giao cho ngươi. 陛下， Thần, thần. Sao vậy, ngươi là Trạng Nguyên mà. Còn sợ cái tên tuổi không rõ ràng Đỗ Tử Đằng kia sao? Bệ hạ, Đỗ Tử Đằng là thi thánh của đại vệ. Thơ ca, vô song thiên hạ. Thần tự nhận không phải đối thủ của thi thánh. Đã nhận thua. Vậy thì lấy mạng đi. Dừng tay. Đây là Đại Vũ, há có thể để các ngươi tùy tiện giết người vô tội. Thua thì phải chấp nhận. Đại Vũ Vương, ngươi thua rồi. Là hắn thua. Chấm còn chưa thua. Đường đường là bậc quân vương, vậy mà lại ngụy biện, không biết xấu hổ. Ngươi là người Hán phải không? Vậy thì đã sao? Chim không chọn cành mà đậu, bướm không bướm đậu lên đầu con chim. Chấm cả đời ghét nhất là bọn Hán gian. Lão già, hay là ngươi thử đấu thơ với chấm một bài? Tên hôn quân này đang làm gì vậy? Dám cả gan đấu thơ với thi thánh. Lão phu nghe đồn Đại Vũ Hoàng đế hôn quân vô đạo. Chẳng học hành gì, đầu óc giống tuếch. Ngươi có bản lĩnh gì mà đòi đấu với lão phu? Ngươi dám hay là không dám? Có gì mà không dám? Ngươi muốn cực gì? Vừa rồi ngươi dám ra tay trước mặt chấm, chấm rất không vui. Vậy ván này chúng ta sẽ cực thế này. Mạng của tên thị vệ này và mạng của tên Đỗ Tử bằng đổi lấy mạng của chấm, thế nào? 如何？ Hắn ta điên rồi sao? Dám cả gan cực mạng sống, một lời đã định. Được rồi, lão già, đừng nói chấm bắt nạt ngươi. Ngươi ra để đi. Lão tử đọc hết thơ Đường tới Tống, không nghiền nát người tên Hán gian này mới lạ. Vậy chúng ta lấy trăng làm đề. Một nén nhang, ngươi thấy thế nào? Chấm không cần một nén nhang. Mấy lúc có trăng thanh, cất chén hỏi trời xanh, cùng khuyết trên 9 tầng. Đêm nay là đêm nào? Ta muốn cưỡi gió bay lên vút, lại sợ Lầu Quỳnh cửa ngọc trên cao kia lạnh buốt. Đứng dậy múa dẫn bóng, cách biệt với nhân gian. Trăng quanh gác tía, cúi xuống cửa son, dòm kẻ thao thức. Chẳng nên ân hận, sao cứ biệt ly thì trăng tròn. Đời người vui buồn ly hợp, trăng cũng đầy vơi mở tỏ. Xưa này đâu có vạn toàn, chỉ nguyện đời ta trường cửu, bay ngàn dặm cùng với thuyền quyên. Hôn quân mà có thể nói năng lưu loát thật là kỳ tài. Lời thơ ý tưởng độc đáo, lãng mạn vô cùng, tuyệt đối có thể lưu truyền ngàn đời. Bài thơ hay. Bài thơ hay. Bình thường thôi. Lão già, đến lượt ngươi rồi. Đến đây. Trình bày đi. Không thể nào, một hôn quân học thức nông cạn như ngươi lại có thể làm ra bài thơ này. Sao chép, chắc chắn là sao chép rồi. Đúng rồi, đây chính là đồ sao chép. Sao chép thơ của văn hảo Tô Đông Pha. Có bản lĩnh thì ngươi cũng thử xem. Ta chưa từng gặp thi thánh Tô Đông Pha. Đó là do ngươi kiến thức hạn hẹp. Thế còn thơ của ngươi đâu? Ngươi viết không ra. Ngươi thua rồi. Ta nhận thua. Được. Chấm nghe nói từ lâu rồi. Ngươi trẻ thì tùy xương nhiều, ngươi già thì tùy xương rỗng. Vừa hai chấm vẫn luôn muốn tìm cơ hội để thử một lần. Hôm nay chấm sẽ lấy ngươi ra làm thí nghiệm. Người đâu, lôi hắn xuống cho ta. Ngươi, hôn quân. Bạo chúa, ngươi dám lấy người sống ra làm thí nghiệm. Ngươi không bằng cầm thú, trời cao sẽ không tha cho ngươi đâu. Từ khi ngươi cấu kết với lũ người Á Quốc, ngươi đã không còn là con người nữa rồi. Lôi xuống cho ta. Xét nghiệm, tùy xương. Ngươi là hôn quân, bạo chúa, hôn quân. Bẩm bệ hạ, sau khi kiểm tra, người trẻ tùy xương nhiều, người già tùy xương rỗng, là thật. Đã kiểm chứng xong rồi. Vậy thì lôi bọn họ xuống hầm canh đi, vừa hay, thêm món cho sứ thần Á Quốc của chúng ta. Rõ. Ván này, không tính là các người thắng. Các người vừa rồi đã nhận thua rồi, chấm rộng lượng lắm. Ván này, coi như các người thắng. Ván tiếp, bắn cung. Xem ai bắn chuẩn hơn, bắn luôn. Các người cự ai ra chiến.
派谁出场啊？ Bẩm bệ hạ, thân, từ nhỏ thể yếu, không giỏi việc này. Triều đình đang lúc cần người, người lại thoái thác. Chấm nuôi người để làm gì? Bệ hạ, thứ tội, thần, một lòng vì nước. Nếu thần thua, đất Liều Đồng khó giữ, thần sẽ thành tội nhân thiên cổ của Đại Vũ. Có lý. Bệ hạ, thần nguyện xuất trận. Không được, Hưu Bí Sử, không được xuất trận, danh sách không có hắn. Vậy hai vị ái phi, ai nguyện ý thay chấm xuất trận nào? Bệ hạ, thần thiếp có học cưỡi ngựa bắn cung, thần thiếp nguyện vì nước xuất trận. Đại Vũ các người hết người rồi sao? Thế mà lại để một nữ nhân xuất trận. Nhóc con, đừng ngông cuồng, thắng rồi hãy nói. Người, chúng ta làm cũng thắng được. Chúng ta phái ra là dũng sĩ núi Hồi Thiên của nước ta.回天3万， Hắn có thể kéo được 4 nỏ. Tiểu hài tử, lấy cung của chấm lại đây. 去过来。 Dạ. Mỗi người 3 mũi tên. Ai bắn trúng bia ở cuối cùng, và trên bia có nhiều tên nhất là người thắng. 就是。 Quy Điền, ngươi lên trước đi. Quy Điền, 3 mũi tên, trúng 2 mũi. Cái cung này, sao nhẹ thế này? Ta thắng rồi. Ngươi, các ngươi gian lận. Gian lận, ái phi của ta, giữa thanh thiên bạch nhật. Sao có thể gian lận được, các ngươi là... Không phục sao? Quy Điền, hắn thua rồi, mạng của hắn là của chấm, chấm muốn giết liền giết. Được lắm, đừng đắc ý. Còn 2 lượt nữa, ai thắng vẫn chưa biết đâu. Đấu cái gì? Ván sau, chúng ta so tốc độ. 2 người cùng ra chiêu. Người còn sống sẽ chiến thắng. Quy củ là gì? Không có quy tắc, sống sót chính là quy tắc. Được, ván này chấm tự mình xuất trận. Bệ hạ, thân thể ngàn vàng, gánh vác an nguy thiên hạ, không thể tự mình mạo hiểm. Việc của chấm cần ngươi dạy sao? Tên hôn quân này đang làm gì vậy? Đại Vũ Hoàng đế, nếu ngươi thua, mạng của ngươi sẽ thuộc về ta. Các ngươi thắng rồi hãy nói. Chuẩn bị. Bắt đầu. Đại nhân, thời thế thay đổi rồi. Ngươi không tuần võ đạo, ngươi lại dùng ám khí, là ngươi tự nói không có quy tắc. Sao có thể trách chấm không tuần võ đạo? Hơn nữa, hắn thua rồi, mạng của hắn cũng là của chấm, chấm chỉ là xử lý trước thôi. Vậy cũng được sao? Tên hôn quân này thủ đoạn tuy vô lại, thắng không vẻ vang, nhưng coi như chúng ta đã thắng. Các ngươi có nhận thua không? Nhận thua. Chấm đã thắng ván này cho Đại Vũ. Sao các người không chúc mừng chấm? Bệ hạ thần võ, bệ hạ anh minh. Ái phi, hồi vị, đừng nói nhảm nữa. Còn ván thứ 4, sau cái gì? So toán học, tên nhóc này đúng là tự tìm đường chết. Toán cao cấp của ta điểm tuyệt đối, vậy mà dám so toán học. Các người phái ai ra ứng chiến? Bệ hạ, thần không giỏi tính toán. Cái này cũng không được, cái kia cũng không xong. Chấm nuôi người có ích gì? Kéo ra ngoài, chém đầu sau vụ mùa. Bệ hạ quan cho thần. Bệ hạ quan cho thần. Bị oan, oan cái gì mà oan? Người trên không thể giúp vua, dưới không thể giúp dân, cả ngày chỉ biết ăn không nổi rồi. Hèn hạ, đê tiện, chấm giữ người lại có ích gì? Kéo ra ngoài. Bệ hạ, giết Lý Xuân Sơn. Chúng ta sẽ không còn ai nữa. Chấm không phải còn có hoàng hậu sao? Bệ hạ, thiếp không làm được. Thiếp không làm được. Nếu cô không làm được, vậy thì hãy đường chính nhận thua đi. Giao hoàng hậu ra đây, sau đó dâng đất Liều Đồng cho ta. Hoàng hậu chỉ khiêm tốn thôi. Người biết cái gì? Ngươi cứ việc đưa đề bài đây. Được, nếu hoàng hậu có thể tính ra trong vòng 1 nén nhang, coi như người thắng. Vậy thì mau ra để đi.
Trẫm còn phải tranh thủ thời gian sinh con với Hải Ái Phi. Này có một số, không biết bao nhiêu. Chia 3 dư 2, chia 5 dư 3, chia 7 dư 2. Hỏi là số bao nhiêu? Cái này chẳng phải là đề thi toán tiểu học sao? Thắp nhang lên. Hôn Quân, buông ra. Hôn trẫm một cái, trẫm sẽ cho nàng biết đáp án. Thật sao? Trẫm chưa bao giờ lừa người. "23. Còn 2 đáp án nữa. Nếu tối nay nàng đồng ý hầu hạ trẫm, trẫm sẽ cho nàng biết. Nếu tối nay nàng chịu cho trẫm quẹt thẻ, trẫm sẽ cho nàng biết. Đêm tân hôn của trẫm và hoàng hậu có chút không kìm lòng được. Còn mỹ nữ này nữa. Người cứ vui vẻ đi, không còn nhiều thời gian nữa. Hoàng hậu đã có đáp án chưa? Xin hỏi Tô Cụ Đà, đề bài này có mấy đáp án? 1. Rõ ràng là có 3 đáp án, không thể nào. Hoàng hậu của trẫm không thể tính sai. Nhất định là ngươi đã nhầm rồi. Chắc chắn là các ngươi sai rồi. Hay là chúng ta đánh cược một ván nữa? Nếu ngươi sai, trẫm sẽ thiến ngươi, cho ngươi khỏi đóng phim. Nếu hoàng hậu sai, trẫm sẽ cắt đất Yên Vân cho ngươi. Thế nào? Có thật không? Thật luôn, vạn vạn lần không được. Bệ hạ, đất Yên Vân là cửa ngõ vào đồng bằng Trung Nguyên. Một khi mất đi, Trung Nguyên sẽ không còn đường nào chống đỡ. To gan, đến cả hoàng hậu mà ngươi cũng dám nghi ngờ. Ngươi muốn tạo phản sao? Thần trung thành với nước, trời đất chứng giám. Trẫm nếu không phải là nể mặt quý phi, hôm nay sẽ xử lý ngươi tại chỗ. Đại Vũ Hoàng đế, ngươi thực sự muốn cược? Trẫm nhất ngôn cửu đình. Được, vậy để hoàng hậu nói đáp án ra. Mọi người tự có phán đoán. Hoàng hậu, mau nói cho hắn ta nghe. 23, 233, 338. 23, 233, 338. Đã nghe rõ chưa? Không thể nào. Bệ hạ, đáp án của hoàng hậu hoàn toàn chính xác. Chúc mừng bệ hạ. Chúc mừng hoàng hậu. 2 vị ái phi hôm nay vì nước mà lập công. Tối nay trẫm nhất định phải trọng thưởng cho nàng. Người đâu? Kéo hắn ta xuống cho ta, đưa đến phòng Tịnh Thân, thiến hắn ta rồi đuổi ra khỏi biên giới. À phải rồi, đừng quên đón nữ vương Oa Quốc về làm phi tần cho trẫm. Ngươi đang làm gì vậy? Nàng đoán xem, ngươi muốn ra tay với Lý Tư. Lý Tư có công với triều đình, có công với nước. Sao trẫm phải ra tay với ông ta? Vậy đây là một thừa tướng. Trách nhiệm của ông ta là gì? Là trợ thủ của hoàng đế. Một trợ thủ mà muốn khống chế hoàng đế. Vậy là ông ta vượt quá giới hạn rồi. Vượt quá giới hạn thì phải bị trừng phạt. Giống như hoàng hậu vậy. Ta thì sao? Ngươi muốn làm gì? Ngươi làm gì vậy? Thả ta ra. Ban ngày nàng đã hứa với trẫm rồi. Vô lại, nàng là hoàng hậu của trẫm, chúng ta hành sự hợp tình hợp lý. Hôn quân, ngươi thả ta ra. Trẫm đã là hôn quân rồi thì phải chìm đắm trong tiểu sắc bên cạnh giai nhân. Được rồi, nhẹ thôi. Rượu ngon người đẹp cùng chung, gối ngọc êm ái bên cạnh. Quay đầu nhìn lại, tình ý dạt dào. Tay ngọc đẩy nhẹ, em thẹn. Nghe tiếng gọi, chim én giật mình bay. Toàn lời tục tiễu, không biết xấu hổ. Còn không biết tối qua là ai nũng nịu. Đó là do người cứ cả bên ngoài, không biết liêm sỉ. Ôi chao, trẫm vốn là hôn quân, là kẻ háo sắc. Nàng còn muốn sắc lại gần. Đồ đáng ghét. Thái phi cho mời. Tô Hải à, người hãy lập tức chọn người tài giỏi thành lập đội mật vệ, theo dõi nhất cử nhất động của triều đình và hậu cung. Một ngày không gặp mẫu phi, thật như cách ba thu.
Chấm nhớ người muốn chết được. Buông tay ra là mẫu phi của người đó. Chấm không buông thì sao? 如何？ Hôn quân, ngươi muốn làm gì? Ngậm miệng, ngẩng đầu nhìn chấm. Một cười khiêu gợi trăm mê luyến, xóa mất hồng nhan ở lục cung. Bây giờ chấm đã hiểu vì sao phụ hoàng lại muốn giành người từ tay hoàng thúc. Cha con các người không có ai tốt cả. Vậy hoàng thúc của chấm là người tốt sao? Đương nhiên. Tấn Vương điện hạ anh tuấn tiêu sái, tài mạo song toàn, có tình có nghĩa, là người đáng trọng. Quả nhiên là tiện nhân này có gian tình với Tân Vương. Người thay thế hình bộ thượng thư, lễ bộ thượng thư và tả đô ngự sử, người đã sắp xếp xong chưa? Là Thái Phi muốn biết hay là Tấn Vương muốn biết? Có gì khác biệt sao? Đương nhiên là có. Nếu Thái Phi muốn cho Tấn Vương biết thì hôn chấm một cái, chấm sẽ nói cho người biết. Người dám thân mật với người của tiên đế. Tiên đế lúc còn sống chẳng phải người suốt ngày nghĩ vượt tường sao? Chi bằng tiện nghi cho người khác, không bằng tiện nghi cho chấm. Hôn quân, hôn hay không? Thái Phi hóa ra lại là kẻ si tình. Người đừng để bị người ta bán, còn giúp người ta đếm tiền đấy. Bệ hạ, không xong rồi, Giang Nam xảy ra lũ lụt, các vị đại thần đang chờ bệ hạ quyết định. Người vẫn chưa nói cho ta biết câu trả lời. Nếu Tấn Vương muốn cài cắm người của mình, nhất định phải trả giá một chút. Người muốn gì? Chấm muốn có được người. Bệ hạ, Giang Nam xảy ra lũ lụt, dân chúng ly tán, than khóc khắp nơi, xác người la liệt. Tại sao thừa tướng không đi cứu trợ? Hiện nay quốc khố thiếu lương thực, 国库缺粮， hơn nữa còn phải lo liệu việc xuất binh Liêu Đông. Không thể cứu trợ, lương thực không đủ, có thể cho bá tánh ăn thịt mà. Không phải sao? Chúng Ái Khanh, đây là biểu cảm gì vậy? Chấm nói sai sao? Sao không ăn thịt băm? Bệ hạ tầm ý xê rồi sao? Bá tánh, cơm còn không có mà ăn, lấy đâu ra thịt mà ăn? Bá tánh không ăn cơm, vậy họ ăn gì? Lục bộ, ai phụ trách cứu tế? Khởi bẩm bệ hạ, do hộ bộ phụ trách. Vậy ngươi nói cho chậm biết, năm đại hạn, bá tánh ăn gì? Năm đại hạn này, bá tánh khá giả một chút thì ăn cám, trấu, rau dại. 野菜、 Bá tánh nghèo khổ thì ăn vỏ cây, rễ cây, đất sét, 观音土、 thậm chí ăn thịt con mình. Cái gì? Ăn thịt con là sao? Bọn dân đen này còn là người sao? Đến con mình cũng ăn. Bệ hạ, sắp chết đói rồi, bá tánh sắp chết đói thì không phải là người nữa rồi. Chỉ cần có thể sống sót thì chúng ăn gì cũng được. Vậy thì bọn dân đen đói chết thì cứ để chúng chết, không cần cứu tế nữa. Bệ hạ, vạn vạn lần không thể. Thừa tướng, ý ngươi là sao? Nếu không cứu tế, dân chúng sẽ liều mạng làm liều, nổi dậy tạo phản. Giang Nam là đất trốn phồn hoa của triều ta, mà quốc gia có gốc rễ, không thể mất đi. Vậy thì hộ bộ phụ trách cứu tế đi. Bệ hạ, quốc khố không còn lương thực. Lương? Ai nói là cho chúng ăn lương thực? Bọn dân đen này, cho chúng ăn cam với trấu là được rồi. Bệ hạ, vạn vạn lần không thể. Cám, trấu, đó là thức ăn cho gia súc, sao có thể cho người ta ăn? Cho chúng ăn là tốt lắm rồi. Bọn dân đen này, đến con mình cũng dám ăn. Bệ hạ, việc này cứ quyết định như vậy đi. Kẻ nào dám nhiều lời chu di cửu tộc. Lý An Hành, chuyện này giao cho ngươi toàn quyền xử lý. Thần, tuân chỉ. Mấy hôm trước, Thái Phi nói với chấm, tiên đế báo mộng cho bà ấy, muốn chấm xây một tòa sinh tiên quan trên núi Tử Kim ở Kim Lăng, để linh hồn tiên đế được siêu thoát. Các vị Ai Khanh thấy thế nào? Bệ hạ, thần quỷ chỉ là chuyện hoang đường. Nếu chỉ vì một câu nói của Thái Phi mà hao tổn tiền quả, sợ là không ổn. Đại vũ ta lấy hiếu trị thiên hạ,
Ý của ngươi là muốn chấm làm một hôn quân bất hiếu sao? Bệ hạ, thần không có ý này. Thừa tướng thấy sao? Bệ hạ một lòng hiếu thảo là phúc khí của muôn dân. Đã vậy, thừa tướng đã đồng ý truyền chỉ. Tuyên chỉ ngay lập tức tuyển dụng thợ giỏi, lập tức khởi công xây dựng sinh tiên đài trên núi Tử Kim ở Kim Lăng để tiên đế hưởng dụng. Hôn quân, rõ ràng là ngươi muốn tự mình tận hưởng, nhưng lại lấy cớ là tiên đế. Thành Kim, ngươi còn hồ ngôn loạn ngữ, tin hay không ta lôi quý phi ra chém đầu. Ngươi bệ hạ, hiện giờ Giang Nam đang lũ lụt, lúc này mà tăng thuế, sợ là sẽ khiến dân chúng nổi loạn. Chấm cho bọn họ ăn cám và chấu rồi còn gì, bắt họ làm chút việc thì đã sao, còn muốn tạo phản, thật là vô lý. Xưa này, triều đình cứu trợ thiên tai là lẽ đương nhiên. Trên đời này không có gì là lẽ đương nhiên cả, phải thay đổi quy tắc này thôi. Làm vậy, sợ là sẽ bị người đời dị nghị, hủy hoại thanh danh của bệ hạ. Vậy thì đổi cách nói, gọi là lấy công chuộc tội. Không làm việc thì không có cơm ăn, chết đói cũng đáng. Thừa tướng thấy chủ ý này thế nào? Một là thể hiện tấm lòng hiếu thảo của chấm, hai là có thể cứu trợ thiên tai, một công đôi việc. Bệ hạ, anh minh. Được, vậy chuyện này cứ vui vẻ quyết định như vậy đi. Còn chuyện gì nữa không? Nếu không còn chuyện gì nữa, chấm phải về gia tăng dân số với Ái Phi đây. Lui chiều, lui chiều. Hôn quân, hôn quân, người dám lấy cám cho dân nghèo ăn, người có còn là người không? Muội muội đừng kích động, bệ hạ làm vậy chắc chắn có lý do của người. Lý do? Hắn xem dân chúng như súc vật, hắn có thể có lý do gì chứ? Hai cha con nàng đều là kẻ ngốc, suốt ngày chỉ biết chém, giết. Vậy cũng tốt hơn tên hôn quân như ngươi. Hôn quân, chấm là hôn quân, vậy nàng nói cho chấm biết phải làm sao? Đương nhiên là mở kho lương, cứu tế dân chúng. Mở kho lương là có thể khiến bá tánh được ăn no sao? Đó là điều đương nhiên. Mở kho lương chỉ khiến bá tánh chết đói mà thôi. Sao có thể? Nếu mở kho lương, quan lại địa phương chắc chắn sẽ cấu kết với thương nhân tham nhũng, không có lương thực. Bọn họ sao dám tham nhũng lương thực của triều đình? Chỉ cần có lợi nhuận béo bở, lòng tham của con người sẽ lớn dần. Có một phần lợi nhuận, bọn họ sẽ dám làm liều. Có 3 phần lợi nhuận, bọn họ có thể mạo hiểm cả tính mạng. Chẳng lẽ không có ai tố cáo bọn họ sao? Tố cáo? Ai đi tố cáo? Từ trên xuống dưới đều là người của bọn họ. Cho dù có người muốn tố cáo, đã sớm bị bịt miệng rồi. Nhưng cho dù là bọn họ cũng không dám tham nhũng hết. Dân chúng vẫn có thể ăn được mà, bá tánh có thể ăn được. Một bữa cơm, một bát cháo loãng họ có thể ăn no. Họ không thể ăn no, họ sẽ phải mua ngũ cốc với giá cao từ các quan chức. Vì vậy, họ sẽ lợi dụng cơ hội để tăng giá. Đúng. Điều gì sẽ xảy ra nếu họ hết tiền? Bán đất. Điều gì sẽ xảy ra nếu họ bán hết đất? Các quan tham sẽ buộc họ bán con cái của họ. Những người này đáng bị chém ngàn nhát dao. Bệ hạ, người phải cử người đi bắt họ ngay lập tức. Bắt thế nào? Nàng có bằng chứng không? Không có bằng chứng thì cử người đi điều tra. Được, chấm cử người đi điều tra. Trước khi đến, họ đã tiêu hủy hết số ngũ cốc rồi, giết người diệt khẩu và bỏ trốn. Những người này thật đáng ghét. Trên thế giới này, điều đáng ghét nhất là lòng người. Vì tiền, họ có thể làm bất cứ điều gì. Vậy thì ngươi cũng không thể cho nạn dân ăn cám gạo được. Chỉ bằng cách này mới có thể cứu sống họ. Bệ hạ, nói vậy là sao? Cám và chấu đều hàng thấp kém, lợi nhuận không cao. Những quan tham này sẽ không mạo hiểm mất đầu để tham nhũng. Nhưng cám không phải là thức ăn cho người. Vậy thì nạn dân có còn là con người không? Người đang nói gì vậy? Ý của chấm là, trong năm đại nạn này, những người sắp chết đói, đừng nói là cám và chấu, ngay cả vỏ cây và rễ cỏ họ cũng có thể ăn. Thậm chí, ngay cả con cái của họ cũng chỉ là một miếng thịt trong mắt họ. Nàng nghĩ rằng chấm vô nhân đạo sao? Đúng. Được rồi, nàng trung thành, chấm giản ác, nàng hữu dụng, chấm bất tài, thiên hạ thái bình là do nàng. Tiếng xấu của thiên hạ đều do chấm gánh chịu, được chứ? Người vốn là hôn quân, vậy thì chấm nói cho nàng biết, 1 cân gạo có thể đổi được 3 cân cám. Ban đầu chỉ có thể cứu sống 1 người, bây giờ có thể cứu sống 3 người.
Nếu là nàng sẽ làm thế nào? Đương nhiên là cứu 3 người. Nàng xem, chẳng phải nàng cũng lựa chọn như vậy sao? Trị quốc chi đạo, đại thiện vô tình, tiểu thiện chỉ ác. Nói như vậy, ngươi vẫn là một vị hoàng đế tốt. Không phải, chấm là hôn quân. Tại sao ngươi lại cam tâm tình nguyện làm một hôn quân? Bởi vì hôn quân làm việc không bị ràng buộc. Không giống như minh quân, làm việc gì cũng phải vì điều này điều kia. Vậy, hôn quân là do ngươi giả vờ đúng không? Cái này thật sự không phải. Chấm chính là hôn quân bẩm sinh, làm hôn quân sướng biết bao. Ví dụ như ai biết được tiếp theo chấm sẽ làm gì? Ngươi lại giăng bẫy ai đó phải không? Đều là thần tử của chấm. Chấm giăng bẫy ai chứ? Ngươi có ý gì? Lý Phong bịa đặt lời đồn, lừa gạt chấm. Tội khi quân, bị giết như thường. Hắn ta lừa gạt ngươi như thế nào? Hắn ta ngang nhiên ở trên triều đình nói với chấm có thể dùng cám cứu đói, có thể cho nạn dân ăn. Sau đó mê hoặc chấm, khiến chấm dùng cám cứu đói. Đây không phải là khi quân thì là gì? Ngươi đang định đổ lỗi sao? Này, chấm không có ý định đổ lỗi. Chấm chỉ là bị kẻ gian mê hoặc, chỉ là thuận nước đẩy thuyền thôi. Ngươi đúng là kẻ vô lại. Bệ hạ, nước lũ ở Giang Nam đã rút. Nạn dân đang chờ đợi bệ hạ. Tuy ăn uống không được tốt, nhưng ít nhất vẫn còn sống. Tô Hải, ngươi hãy thay chấm truyền chỉ xuống. Chiêu mộ anh hùng hào kiệt trong thiên hạ. Chấm muốn xây dựng một hồ giao trì, lấy rượu làm nước, lấy thịt ngon làm lễ vật, chiêu mộ mỹ nữ trong thiên hạ. Bệ hạ, hành động này sợ là sẽ gây ra lời ra tiếng vào. Bọn ngự sử sẽ dâng sớ hạch tội bệ hạ. Hạch tội thì cứ để chúng hạch tội, chấm muốn làm gì thì làm. Quản chúng làm gì? Mật nhi, lễ bộ thượng thư, hình bộ thượng thư và tả đô ngự sử, 3 vị trí này ta nhất định phải có được. Vương gia, muốn thiếp uốn mình làm tặc sao? Mật nhi, ta cũng muốn được cùng nàng bên nhau trọn đời. Nhưng hiện tại, ta không có quyền, không có thế, ta căn bản không thể bảo vệ nàng. Vương gia, thiếp nguyện khoác lên mình hỷ phục, cùng chàng tư bôn, từ nay rong ruổi khắp trốn, cho dù phải ăn cám và rau dại, thiếp cũng cam lòng. Phận nữ nhi, không thể tự ý làm càn. Hai chúng ta có thể trốn đi đâu? Chỉ khi ta lên ngôi kiểu ngũ, chúng ta mới có thể mãi mãi bên nhau. Vương gia, hoàng vị đối với chàng mà nói, thật sự quan trọng đến vậy sao? Mật nhi à, tại sao hai chúng ta không thể mãi mãi bên nhau? Không phải là vì hoàng huynh là hoàng đế, hắn ta có quyền có thế sao? Mật nhi, bản vương thật sự không muốn nàng phải chịu bất kỳ tổn thương nào, thực sự đó. Vương gia, hôm nay hãy chiều thiếp. Không được. Mật nhi, nếu ta muốn nàng, tên hôn quân đó nhất định sẽ phát hiện. Sao thế? Thái phi cho gọi chấm đến đây là muốn chấm sao? Phượng Hy Cung có một gia nhân, dung nhan tuyệt thế cõi trần đứng riêng, liếc nhìn thành quách ngả nghiêng, liếc thêm lần nữa, chấm liền lung lay. Vẻ đẹp của Thái phi thật sự khiến người ta không thể kiềm chế. Có phải chỉ cần ta đồng ý với ngươi liền giao hình bộ thượng thư, lễ bộ thượng thư và tả đô ngự sử cho Tấn Vương? Chỉ cần Thái phi hầu hạ chấm thoải mái, nguyện vọng của người chấm đều có thể đáp ứng. Ngươi muốn thế nào? Chấm gần đây mới nghiên cứu ra một bộ kỹ thuật mới. Trói buộc, nhỏ nến, roi già, đi khắp thiên hạ chỉ cần một chiêu này là đủ. Đây là kỹ thuật mới mà chấm vừa phát minh ra. Thái phi, có hứng thú không? Người thật bị ổi, sao có thể gọi là hèn hạ được? Đó là bản tính của đàn ông. Đàn ông thích nhất là chinh phục phụ nữ, nhất là người phụ nữ xinh đẹp như Thái phi. Người vô sỉ. Nếu Thái phi đã nói vậy, vậy chấm sẽ không ép Thái phi nữa. Chờ đã. Sao, Thái phi lại đổi ý rồi? Người nói lời phải giữ lời, chấm là thiên tử, nhất ngôn cửu đình.
Ngươi muốn thế nào, lại đây. Xem ra Thái Phi thật sự bằng lòng vì Tấn Vương mà hiến dâng cho trẫm. 献身于朕。 Ngươi đừng ở đây giảo hoạt. Nữ nhân của trẫm, bất luận là thân thể hay trái tim, đều phải thuộc về trẫm. Trẫm sẽ có ngày khiến người thần phục. Hôn quân, người nuốt lời. Không, trẫm có thể ban cho Tần Vương. Hắn có ngồi vững được hay không còn phải xem bản thân hắn. Đừng có mà lượn lờ nữa. Lên nóc nhà là bắt con gà. Nào, lên nóc nhà là lên nóc nhà. Áo ngực xẻ sâu, tư tưởng đen tối đều là dao cạo xương của đàn ông. Đúng, lão già háo sắc. Ngươi đừng có mà kích động ta. Bệ hạ. À đúng. Nói là hôm nay chúng ta phải kết nghĩa huynh đệ. Thần, Lý Tư, tham kiến bệ hạ. Bệ hạ. Thừa tướng, mời ngồi. Lại đây. Thừa tướng, ngươi xem, đây là vũ điệu ma quỷ mà trẫm phát minh ra. Khiến đàn ông muốn dừng cũng không được. Bệ hạ, cả ngày chìm đắm trong âm nhạc, gần gũi nữ sắc, chẳng phải là sẽ làm lỡ việc triều chính sao? Thừa tướng, việc triều chính chẳng phải là do ngươi lo liệu sao? Trẫm không cần phải hỏi đến. Bây giờ, đại sự quan trọng nhất của trẫm chính là cùng Ái Phi gia tăng dân số. Bệ hạ nói rất đúng. Nếu bệ hạ hoàn thành việc này, có thể lập làm thái tử để củng cố đất nước. Hoàng hậu cũng nói như vậy. Bệ hạ chức lễ bộ thượng thư, lại bộ thượng thư và tả đô ngự sử. Thần đã có một danh sách. Kính xin bệ hạ định đoạt. Thừa tướng đến muộn rồi. Trẫm đã hứa với Thái Phi rồi. Thái Phi nói Tấn Vương muốn sắp xếp vài người. Cái gì? Hậu cung sao có thể can chính? Thái Phi làm sao có thể nhúng tay vào việc sắp xếp triều thần? Thái Phi nói chỉ cần trẫm đồng ý việc này, Thái Phi sẽ để trẫm vác cày qua núi. Bệ hạ hồ đồ rồi. Tấn Vương là phiên vương, để hắn ở lại kinh thành đã là bệ hạ khai ân lắm rồi. Hắn còn dám nhúng tay vào chuyện triều chính. Tham vọng lang sói là điều hiển nhiên. Vậy sao? Giờ phải làm sao? Trẫm đã hứa với Thái Phi rồi. Nếu trẫm nuốt lời, trẫm sẽ không thể với Thái Phi. Ngươi hiểu mà. Thần lập tức phát động quần thần đàn áp Tấn Vương. Được, mọi việc giao cho thừa tướng lo liệu. Thần cáo lui. Thừa tướng đi thông thả. Này, các người múa chán quá. Để trẫm dạy các người một bài nhạc sống Hà Tây. Đi rồi, bệ hạ đi rồi. Kế đuổi hổ nuốt sói của bệ hạ thật cao minh. 实在是高。 Dạy dỗ con người, cốt ở sự cân bằng. Hiện tại, Lý Tư đang chiếm ưu thế. Giờ thì Lý Tư, Tấn Vương, Trình Gia tạo thành thế ba chân. Liên kết chống đối đã thành hình. Chấm, đang chờ xem kịch hay. Phụ thân ta luôn độc thiện kỳ thân, không bao giờ kết bè phái với ai. Ái Phi, vậy thì nàng giúp chấm đi. Ta không giúp hôn quân như ngươi. Vậy thì chấm phải tự mình ra tay. Bệ hạ, Tấn Vương lòng lang dạ sói, dòm ngó ngôi báu đã lâu, người cứ để mặc hắn sao? Tấn Vương muốn soán vị cũng không phải chuyện xấu. Lý Tư, tạo phản mới là họa trong nhà. Người chắc chắn có thể đối phó với Tấn Vương như vậy, không cần chấm ra tay. Lý Tư sẽ tự mình giúp chấm đối phó với Tấn Vương. Chấm sẽ cho nàng thấy. Vậy ngươi định đối phó với Lý Tư thế nào? Thừa tướng, tên hôn quân đó giao cả 3 chức vụ cho Tấn Vương. Hắn có phải điên rồi không? Vì một nữ nhân mà tâm hồn điên đảo. Thật là bất tài. Nữ nhân như thế nào mà có mị lực lớn như vậy? Trần Mật. Gì cơ? Đó là nữ nhân của tiên đế. Hành vi như vậy không phải quá to gan sao? Như vậy không phải tốt sao? Vừa hay lấy cớ này phế truất hắn. Thừa tướng, ngài nói cũng phải. Vậy Tấn Vương thì sao? Thu thập chứng cứ tội trạng của Tấn Vương, tìm người luận tội hắn. Bệ hạ, mất thám gửi báo cáo. Hộ bộ thượng thư Lý Phong trong thời gian cứu trợ thiên tai tham nhũng 50 vạn bao lương thực.
bán cho Bắc Nguyên lấy 20 vạn lượng bạc. Tên Lý Phong này, nếu làm kinh doanh chắc chắn có thể trở thành đại phú. Có nên bắt Lý Phong lại không? Giao chứng cứ tội trạng của Lý Phong cho Tấn Vương. Dạ, bệ hạ. 陛下， Thần luận tội hộ bộ thượng thư Lý Phong tham nhũng ngân khố cứu trợ thiên tai, 贪墨赈灾2款， khiến bá tánh Giang Nam chết đói đầy đường, xác chất thành đống, nhiều nơi nạn dân khởi nghĩa tạo phản. Thừa tướng, vậy ngươi xem nên xử trí thế nào? Bệ hạ, tuyệt đối không có chuyện này. Nếu là lương thực, có lẽ có kẻ tham lam, nhưng lần này cứu trợ thiên tai là cám gạo, cám lúa mì. 李康， Xin hỏi bọn họ tham nhũng rồi bán cho ai? Thừa tướng nói rất phải. 陛下， Thần có chứng cứ xác thực. Hộ bộ thượng thư tham nhũng cám gạo bán cho trường đua ngựa tư nhân, tham nhũng 20 vạn lượng bạc. Bệ hạ, xin xem. Lý Phong này thật to gan, dám từ túi lương thực cứu trợ thiên tai bán cho Bắc Nguyên. 卖给北元。 Bệ hạ, tấu sớ của Tấn Vương nói miệng không bằng chứng, không thể xem là thật. Lời thừa tướng nói cũng có lý. Vậy thì Tô Hải, ngươi truyền chỉ xuống, trước tiên đem Lý Phong giam vào đại lao. Dạ, bệ hạ. Ngươi cùng Tam Ty hội thẩm Lý Phong. Bệ hạ thánh minh. Bệ hạ, vạn vạn lần không thể. Vạn vạn lần không thể. Hoàng thúc, lời này là có ý gì? Bệ hạ, Lý Phong là đường đệ của Lý Tư, do hắn trụ thẩm, sợ là khó có thể khiến người khác tâm phục khẩu phục. Thừa tướng, nếu đã như vậy, người nên tránh. Hay là thế này, để chấm đi thẩm tra, chấm còn chưa từng thẩm án nào, chắc là rất thú vị. Bệ hạ, vạn vạn lần không thể. Bệ hạ là vạn thánh chi khu, sao có thể tự hạ mình thẩm vấn một tên tội nhân? Thừa tướng không cần nhiều lời, 3 ngày nữa chấm đích thân thẩm vấn Lý Phong. Vừa hay, chấm còn chưa đến hình bộ bao giờ. Có rất nhiều hình phạt thú vị chấm còn chưa được thấy. Lý Phong à, gần đây chấm mới nghĩ ra vài thứ mới mẻ. Cái này gọi là bào lạc. Trói người vào cột đồng, dùng than hồng thiêu đốt cột đồng, người sẽ bị nướng chín. Cái này gọi là sai bồn. Cởi sạch quần áo của người, đầy vào trong bồn, để mặc cho muôn trùng cắn xé. Có thể nói là thảm không đỡ nhìn. Bệ hạ tha mạng, còn một kiểu chết nữa, gọi là lăng trì, cắt thịt trên người ngươi từng miếng xuống. Tổng cộng phải cắt 3.600 nhát dao, nhưng người sẽ không chết cho đến khi chảy hết giọt máu cuối cùng trên người, người mới chết. Bệ hạ tha mạng, bệ hạ tha mạng. Lý Phong to gan, tham nhũng của cải cứu trợ còn không bao, giao nộp ngân lượng ra đây. Thần giao. Chấm muốn xây dựng giao đài. Thiếu tiền, thiếu rất nhiều tiền. Nghe nói nhà ngươi giàu có muôn phần. Ngươi hiểu chứ? Thần hiểu. Lý Phong, ngươi làm việc chấm rất yên tâm. Ngươi đã giúp chấm, chấm sẽ không quên ngươi đâu. Tạ bệ hạ. Đại hỷ từ đâu đến? Điện hạ trong cùng gấp rút điều tra khắp nơi, bắt giữ gần 30 quan viên, toàn bộ đều là người của Lý Tư, thu được gần 3.000 vạn lượng bạc trắng. Không ngờ tên Tần Nguyên cũng biết cách thẩm vấn. Tên hôn quân đó thẩm vấn gì chứ? Chẳng qua là phát minh ra cái gì gỗ, lăng trì, thủ đoạn hành hình cực kỳ tàn nhẫn. Chẳng qua dựa vào mấy thứ đó mới lấy được lời khai của Lý Phong. Tốt. Tên Tần Nguyên này không chỉ hôn quân vô đạo mà còn tàn bạo bất nhân. Đến lúc đó bản vương có thể danh chính ngôn thuận thay thế hắn. Những quan chức bị bắt giữ bây giờ đang ở đâu? Hình bộ đại lao phái người báo cho bọn chúng biết, ngậm miệng lại cho bổn tướng. Cái hình phạt do tên hôn quân kia nghĩ ra, sợ là không có mấy ai chịu nổi đâu. Không chịu nổi cũng phải chịu. Bảo bọn chúng chọn đi, muốn chết một mình hay là cả nhà cùng chết. Vâng, thuộc hạ đã rõ. Bẩm báo thừa tướng, hoàng đế hạ chỉ dùng số tiền tịch thu được để xây dựng giao đài. Cái giống gì chứ? Điều tra tham nhũng rõ ràng là muốn nhân cơ hội vơ vét của cải, xây dựng giao đài để cho mình hưởng lạc. Thừa tướng, thế này thật là tốt. Đến lúc đó
phế chất hôn quân lại có thêm một lý do. Hôn quân, ngươi vậy mà dám dùng bạc cướp được để xây dựng giao đài cho mình hưởng lạc. Ái phi à, nàng có thể đừng động một chút là lại lấy kiếm ra dọa chấm được không? Hôm nay nếu không nói rõ ràng cho ta tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Muội muội, bệ hạ đây là muốn cho bá tánh giàu có. Cho bá tánh giàu có? Hắn vơ vét đều là mỡ máu của dân chúng đấy. Cho dù vơ vét đều là quả bất chính, vậy nàng có thể trả lại cho họ sao? Vậy cũng không thể dùng để xây dựng giao đài cho ngươi hưởng lạc được. Muội muội, hiểu lầm rồi. Bệ hạ xây dựng giao đài là để dùng vào việc công. Bá tánh làm việc thì sẽ có tiền. Có tiền rồi, họ có thể được ăn no, mặc ấm. Cái này gọi là lấy của dân, dùng cho dân. Hắn mà có lòng tốt như vậy sao? Vậy không bằng chấm cứ để mặc họ. Thôi đi, người khó khăn lắm mới làm được một việc tốt. Trong mắt nàng, chấm không ra gì như vậy sao? Không ra gì, rất không ra gì. Vậy tại sao ngươi lại rộng lượng như vậy? Bệ hạ đây là muốn dùng đầu tư cơ sở hạ tầng để thúc đẩy kinh tế. Đầu tư cơ sở hạ tầng thúc đẩy kinh tế là gì? Triều đình xây dựng giao đài cần nhân lực và nguyên liệu. Nhà sản xuất nguyên liệu có việc làm, họ sẽ thuê người. Bá tánh kiếm được tiền sẽ tiêu dùng. Như vậy sẽ có nhiều thương hiệu hơn xuất hiện trên thị trường. Triều đình chúng ta thu thuế thương mại, sau đó đầu tư vào giao đài. Như vậy nền kinh tế sẽ hình thành một vòng tuần hoàn tốt đẹp. Thì ra là vậy. Không ngờ tên hôn quân ngươi lại hiểu biết nhiều như vậy. Chấm chỉ là hơi hiểu biết thôi. Hơi hiểu biết, kỳ thực chấm còn hiểu rõ hơn về tố nữ kinh và 36 tư thế. Tố nữ kinh và 36 tư thế là cái gì vậy? Tối nay nàng đến phòng chấm, chấm sẽ chỉ cho nàng. Bệ hạ, đẹp không? Đẹp, chỗ nào cũng đẹp. Hoàng hậu, sao nàng lại ở đây? Muội muội, tên háo sắc này dám nhìn trộm muội tắm. Ái phi, kiếm hạ lưu tình. Cho ta một lý do trước đã. Lúc nãy, thanh kiếm chỉ cách cổ họng ta có 1 cm. Nhưng 1 giây sau, nữ chủ nhân của thanh kiếm sẽ hoàn toàn tha thứ cho ta. Bởi vì ta quyết định sẽ nói một lời nói dối. Ái phi, nàng có biết khoảng cách xa nhất trên thế giới là gì không? Không phải là khoảng cách giữa sự sống và cái chết, mà là nàng ở trước mặt ta. Nhưng nàng lại không biết ta yêu nàng. Hai người cứ tiếp tục tâm tình đi, ta không quấy rầy nữa. Ê, tỷ đừng đi. Ái phi, đừng đi. Tên háo sắc kia dám nhìn trộm ta tắm. Nàng và ta đã là phù thề, sớm muộn gì cũng chỗ thừa bổ chỗ trống. Nhìn trộm một cái thì đã sao? Này cái phi, nàng không phải muốn xem 36 tư thế và tống nữ kinh sao? Chấm mang đến cho nàng đây. Ngươi, sao ngươi lại lấy loại sách người lớn này ra lừa ta? Đây sao lại là sách người lớn? Đây là sách y học mà. Sách y học? Sách y học sao lại có loại hình vẽ không đứng đắn này? Phú thế ân ái là chuyện thường tình, vừa có thể hưởng thụ niềm vui chăn gối, lại có thể nối dõi tông đường. Sao lại có thể là sách không đứng đắn được? Ái phi, nàng xem. Hình này gọi là lặng lẽ vác chày, giã gạo cho đầy vào lu. Hình này gọi là ôm ấp vào lòng, kết thúc độ hồng trao nhau. Ái phi à, hay là chúng ta thử một chút? Không muốn. Ngươi muốn làm gì? Hoàng hậu nói, phụ nữ nói không muốn, chính là muốn. Bệ hạ, buông ta ra. Làn da của nàng thật mịn màng. Nhẹ thôi, ta đau. Ái phi, chấm đến rồi. Hôn quân, người cuối cùng đã toại nguyện rồi. Lời này nên để ta nói mới phải. Là ai tối qua phi mã tơi bời? Hai đứa đứng ngồi xít xoa, đồ lưu manh, còn dám nói ta. Ái phi đẹp không sao tả xiết. Chấm nếu không ăn nàng thì không phải nam nhân rồi. Vậy ngươi phải bù đắp cho ta. Được thôi, muốn bù đắp gì nào? Giao hết sổ sách xây dựng giao đài cho ta quản lý. Nàng biết quản lý sổ sách sao? Không biết thì có thể học mà. Được. Chấm là thiên tử, có gì là không thể. Đừng đắc ý.
Tóm lại, nàng chỉ cần nhớ một điều, quản lý sổ sách cốt lõi là có vay có trả. Vay trả phải bằng nhau. Không ngờ, hôn quân như người cũng có chút bản lĩnh. Chấm đâu chỉ có chút bản lĩnh, chấm là rất có bản lĩnh. Tài hoa thiên hạ chia làm 10 phần, chấm chiếm 9 phần. Kẻ phàm phu tục từ kia chia nhau một phần còn lại. Không thể nói chuyện tiếp được nữa rồi. Khen ngươi giỏi, ngươi thở gấp lên kìa. Chấm nói sự thật mà. Vậy sao ngươi lại làm hôn quân? Các vị văn võ bá quan đều cho rằng đại vũ ta quốc lực hưng thịnh, mọi bề tốt đẹp. Nhưng thực chất bên trong đã mục đạn tích tụ đã lâu, Giang Sơn sớm đã lung lay như gió lay cảnh trúc. Chấm không giả ngu, thì làm sao đối phó với đám quân tử chính trực ngoài kia? Bệ hạ, bệ hạ, Tấn Vương mang theo quan binh Sơn Đông và quan lại thế gia đến cầu kiến. Truyền, quan binh Sơn Đông và quan lại thế gia vào gặp. Tham kiến bệ hạ. Hai vị khanh đến đây có chuyện gì? Thần đại diện cho binh lính Sơn Đông và quan lại thế gia xin bệ hạ bãi bỏ khoa cử, tuyển chọn nhân tài dựa vào chế độ tiến cử. Bãi bỏ khoa cử là do tiền đế sáng lập. Hai vị muốn đẩy chấm vào chỗ bất hiếu sao? Hoàng thất và thế gia sĩ tộc cùng nhau cai trị thiên hạ. Đây là quy củ từ xưa đến nay. Tiên đế đã phá vỡ quy củ, bệ hạ nên sửa sai. Quy củ gì? Chấm chưa từng nghe qua. Bệ hạ có nghe qua gia tộc ngàn năm, triều đại trăm năm chưa? Hơi có nghe qua. Vậy bệ hạ có biết vì sao thế gia ngàn năm không đổ? Vì thế gia nắm giữ sách vở. Có sách, con cháu thế gia mới có thể đọc sách hiểu lý lẽ. Đế vương trị quốc an bang mới có người giúp đỡ. Hai vị muốn dựa vào sách vở trong tay thế gia mà uy hiếp chấm sao? Đúng vậy. Chỉ là sách vở thôi mà, chấm muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga, khẩu khí thật lớn. Ngay cả việc làm giấy cũng do thế gia sĩ tộc nắm giữ. Người muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Muốn chấm bãi bỏ thi cử cũng không phải là không được. Nhưng chấm có một điều kiện. Không biết bệ hạ có yêu cầu gì? Chấm nghe nói Dương Châu hoa lệ, mỹ nữ như mây. Chấm muốn đào một con kênh xuống Dương Châu, còn thiếu 30 triệu lượng bạc trắng. 30 triệu lượng, sao ngươi không đi cướp đi? Nếu các người không đưa, chấm sẽ mở khoa cử 3 năm liền. Mỗi năm từ Hàn Môn và Thứ Tử tuyển chọn 3.000 người. Hôn quân, ngươi dám? Có gì mà không dám? Nào cái phi, soạn thánh chỉ cho chấm. Bệ hạ, mọi chuyện đều có thể thương lượng. Bây giờ muốn thương lượng thì muộn rồi. 40 triệu lượng bạc trắng, thiếu một phần cũng không được đâu. Bệ hạ, nếu người phế bỏ khoa cử, vậy số tiền này? 这笔钱 Thế ra chúng ta sẽ chi trả. Tốt, tốt, tốt. Chỉ cần chi tiền đúng chỗ, chấm cái gì cũng đồng ý. Chỉ là bãi bỏ khoa cử thôi mà. Chấm lập tức hạ chỉ. Tốt. Một lời đã định. Lời nói gió bay, phải có giấy trắng mực đen. Bệ hạ, hồ đồ rồi. Hủy bỏ khoa cử, vậy là thế gia vọng tộc sẽ tiếp tục thao túng triều chính, vượt lên hoàng quyền. Hoàng hậu yên tâm, tuy khoa cử có thể phá bỏ thế tập của thế gia vọng tộc, khuyến khích bá tánh đọc sách, nhưng khoa cử chỉ thi tứ thư ngũ kinh, không liên quan gì đến việc trị quốc. Ý của bệ hạ là gì? Tứ thư ngũ kinh chỉ dạy tu thân tể gia, còn muốn trị quốc bình thiên hạ, phải dựa vào khoa học kỹ thuật. Khoa học kỹ thuật? Khoa học kỹ thuật là gì? Khoa học kỹ thuật bao la rộng lớn, có toán học, thiên văn học, y học, cơ quan thuật, vân vân và mây mây. 机关术等等等等。 Tuy thần thiếp không hiểu khoa học tự nhiên, khoa học kỹ thuật mà bệ hạ nói, nhưng thần thiếp đoán được bệ hạ chắc chắn lại giăng bẫy thế gia vọng tộc, chuẩn bị lừa gạt bọn họ. Giăng bẫy? Giăng bẫy gì chứ? Này, chấm là thiên tử, sao có thể tùy tiện giăng bẫy người khác được? Đã hứa với thế gia vọng tộc rồi, nhất định phải làm được, không tính là giăng bẫy. Nhưng bệ hạ muốn gây dựng lại từ đầu, sợ là rất khó. Ý của hoàng hậu là gì? Kỹ thuật làm giấy nằm trong tay thế gia vọng tộc. Bệ hạ muốn thi hành khoa học kỹ thuật,
Không phải là kỹ thuật làm giấy sao? Chấm làm dễ như trở bàn tay. Người thật thích khoác lác. Kỹ thuật làm giấy là bí mật bất truyền của thế gia vọng tộc. Làm giấy phải dùng vỏ cây, tre trúc, vải vụn, sợi gai làm nguyên liệu. Trải qua các công đoạn như giã, phơi, đập, xào. Quy trình đơn giản. Cho dù bệ hạ biết làm giấy, vậy sách vở thì sao? Sao chép một quyển sách ít nhất cũng mất 2-3 tháng. Chấm có một môn kỹ thuật, gọi là kỹ thuật in ấn. Một ngày có thể in được cả ngàn cuốn sách. Một ngày sao có thể in được cả ngàn cuốn chứ? Đó chính là kỹ thuật in ấn, chính là nó. Đầu óc ngươi làm bằng gì vậy? Sao có thể nghĩ ra được chứ? Chấm đã nói rồi, chấm tài cao bắt đầu học phù ngũ xa. Lại bắt đầu rồi. Tô Hải, người lát nữa hãy làm theo công đoạn trên tờ giấy này. Đi tìm thợ thủ công, làm ra một lô giấy. Dạ, bệ hạ. Không ngờ Tần Nguyên lại hôn quân đến vậy. Vì 40 triệu lượng bạc mà ngay cả chế độ khoa cử cũng muốn phế bỏ. Vương gia, đây là chuyện tốt mà. Chỉ cần hôn quân dám phế bỏ khoa cử để lấy tiền, thì thiên hạ học sĩ sẽ cùng nhau thảo phạt hắn. Đến lúc đó vương gia xuất quân, nhất hồ bá ứng, đại sự tất thành. Đúng là trời giúp ta. Trời giúp ta rồi. Vương gia, ngài vừa lôi kéo được các thế gia vọng tộc, lại vừa hãm hại được hôn quân một phen, có thể nói là một mũi tên trúng hai đích. Bây giờ bản vương có chút không đợi được nữa rồi. Không ngờ tên hôn quân này còn có chút nhân phẩm. Lấy được tiền rồi, thật sự hạ chỉ phế bỏ chế độ khoa cử. 40 triệu lượng bạc đổi lấy một tờ giấy này, thật là lỗ vốn mà. Vương huynh, tầm nhìn phải xa một chút. Ý ngươi là sao? Chỉ cần triều chính nằm trong tay các thế gia chúng ta, không đến 10 năm, chúng ta có thể thu hồi lại cả vốn lẫn lời 40 triệu lượng này. Cũng đúng. Hồ lão gia, không xong rồi, bệ hạ hạ chỉ chiêu mộ học sĩ toàn quốc tham gia kỳ thi công chức. Cái gì? Hôn quân dám đùa dẫn ta? Hôn quân, người không giữ lời, mau trả lại tiền cho chúng ta. Nói phải có sách, mách phải có chứng. Chấm từ bao giờ nuốt lời hứa? Người đã lấy tiền của chúng ta, vì sao còn mở khoa cử? Ai mở khoa cử? Nói ra chấm sẽ trừng phạt bọn họ. Kỳ thi công chức này chẳng phải là khoa cử sao? Khoa cử thi cái gì? Tứ thư ngũ kinh đúng không? Công chức của chấm thì cái gì? Kỹ thuật, tay nghề, hai cái này hoàn toàn chẳng liên quan. Hôn quân, ngươi đây là cường từ đoạt lý. Chấm cường từ đoạt lý? Lúc đó chúng ta giấy trắng mực đen, từng chữ từng câu viết rõ ràng rành mạch. Các ngươi bỏ tiền, chấm bãi bỏ khoa cử. Chấm hiện tại tuyên bố thiên hạ, bãi bỏ khoa cử. Sao có thể tính là nuốt lời? Hôn quân, ngươi đây là muốn đối đầu với đám môn phiệt sĩ tộc đến cùng sao? Hôn quân, ngươi đây là muốn đối đầu với đám môn phiệt sĩ tộc đến cùng sao? Ngươi không sợ sáng ngày mai cả triều văn võ đều không vào triều sao? Được thôi, bọn họ không vào triều càng tốt. Chấm đang muốn trọng dụng một nhóm người mới. Cóc 3 chân thì khó tìm, người 2 chân thì đầy đường. Triều chính vận hành không phải một đám người mới có thể nắm giữ được. Trùng hợp là vị hoàng hậu của chấm gần đây có soạn một quyển cẩm nang thực tiễn triều chính. Cứ theo quyển sách này mà làm, dù là người mới cũng sẽ không xảy ra sai sót. Hoàng hậu vẫn là nàng tốt, hiền lương thục đức, viết ra được quyển sách hay như vậy. Ai phi, nếu có hai người các nàng ở bên chấm, chấm thật sự cảm thấy lòng mềm yếu. Giấy này sao trắng thế? À, cái này á, là giấy sách chấm làm. Còn có giấy chùi, một lát nữa hãy hưởng thụ đi. Sao chữ nào cũng giống nhau thế này? Đây là kỹ thuật in do chấm mới phát minh, một ngày có thể in được vạn bản. Bệ hạ, ngài thật là lợi hại. Tào Minh Đức xin bái phục. Giờ biết sợ rồi sao? Người quân tử biết tiến biết thoái. Hai người các ngươi quay đầu là bờ chưa muộn. Mong bệ hạ hãy tha cho bọn họ một con đường sống. Bên chấm đây còn có kỹ thuật luyện thép và bê tông, có thể chuyển cho các người, mỗi năm kiếm trăm vạn lượng không thành vấn đề. Chấm muốn thế gia môn phiệt vĩnh viễn rời khỏi triều đình. Đa tạ bệ hạ. Bệ hạ đã có vũ khí và cách trị bọn họ rồi, tại sao còn phải thỏa hiệp với bọn họ? Cái này gọi là trị đại quốc như nấu món ăn nhỏ, vội vàng là hỏng việc. Đại vũ triều ta nay cũng đang trao đảo, nếu chấm ép bọn họ làm phản sẽ phản tác dụng. Nhưng mà dù vậy cũng không thể truyền kỹ thuật cho bọn họ được. Có một vị vĩ nhân từng nói,
chính là kết bạn càng nhiều, 好多多多的。 kẻ thù sẽ ít đi. Chấm truyền kỹ thuật cho bọn họ sẽ thành bạn của chấm. Vậy, chúc mừng bệ hạ, lại ít đi một kẻ thù. Để bọn họ kiếm nhiều tiền như vậy, quá tốt với họ rồi. Tiền cũng chỉ là con số trên tài khoản thôi. Ai kiếm mà chẳng được, bọn họ kiếm được. Chỉ cần ngoan ngoãn nộp thuế là được. Nếu không, hình như bệ hạ lại đào hố cho người khác nhảy xuống rồi. Bọn họ ngoan ngoãn, chấm sẽ an phận. Hôn quân. Hôn quân. Không ngờ tên hôn quân này lại giở trò. Tuyển dụng quan lại, còn chơi ta một vố. Ngay cả Môn Phiệt cũng bất mãn với ta. Không có sự ủng hộ của Môn Phiệt, vương gia xem như mất đi một cánh tay rồi. Không còn quân đội của gia tộc quyền quý ủng hộ bản vương, trong cùng vẫn còn đội ứng, vẫn còn 3.000 tử sĩ. Ta có sự ủng hộ của Á Quốc và Bắc Nguyên. Á Quốc và Bắc Nguyên, lũ sói con man dợ đó, đã thèm muốn 16 châu Yên Vân từ lâu rồi. Chỉ cần bản vương có thể lên ngôi, mất 16 châu Yên Vân thì đã sao hả? Lão vương gia, bây giờ chúng ta nên làm gì? Hiện tại địch mạnh, ta yếu, Lý Từ nắm giữ quân cấm vệ kinh thành. Chúng ta chỉ có thể chờ đợi thời cơ, tìm ra điểm yếu của Lý Tư để luận tội hắn. Tô Hải à, người ta nói hậu cung 3.000 giai lệ, chấm lại chỉ có hoàng hậu và vương phi. Hơi nhàm chán đấy. Bệ hạ muốn tìm chút vui sao? Có thể đến kỹ viện xem thử. Ấy, sao lại quên mất kỹ viện nhỉ? Nghe cả kỹ hát, vui vẻ với mỹ nữ là giấc mơ của mọi nam nhân mà. Ý kiến hay đấy. Kỹ viện tốt nhất kinh thành này tên là gì? Tâu bệ hạ, kỹ viện tốt nhất kinh thành gọi là Bách Hoa Lâu. Bệ hạ có thể thử xem. Hai vị công tử vào chơi đi ạ. Hôm nay Bách Hoa Lâu chúng ta có tiết mục đặc biệt đấy ạ. Tiết mục đặc biệt gì vậy? Hôm nay là ngày Như Yên cô nương của Bách Hoa Lâu chúng ta phá lệ tiếp khách. Phá lệ? Bệ hạ, phá lệ nghĩa là tiếp khách qua đêm. Nghe nói Như Yên cô nương này là đệ nhất mỹ nhân kinh thành, có nhan sắc chim sa cá lặn, hoa nhường nguyệt thẹn. Thật sao? Đừng có tranh với ta. Hôm nay bản thiếu gia nhất định phải có được đêm đầu tiên của Như Yên cô nương. Ngươi là cái thá gì chứ? Cũng xứng với Như Yên cô nương sao? Gia phụ ta là lại bộ thượng thư Trường Hãn, cánh tay phải của Lý thừa tướng đấy. Ngươi nói xem, bản thiếu gia có xứng hay không? Hóa ra là Trương công tử, tiểu nhân, có mắt như mù. Cuộc đấu giá này không phải là đấu cha thì là đấu tiền thôi. Nhóc con, ngươi dám coi thường bổn thiếu gia ta sao? Ngay cả cha ngươi ta còn chẳng coi vào đâu, dám ở trước mặt bổn thiếu gia ta ăn nói ngông cuồng. Tin hay không ta cho người đánh chết người. Tới đây này, người đánh chết ta đi. Người đâu? Lôi hắn ra ngoài cho ta, dùng gậy đánh chết hắn. Khoan đã, hôm nay là ngày vui của ta. Mong hai vị công tử nể mặt Như Yên một chút. Nể mặt Như Yên cô nương, ta tha cho người một mạng chó. Nếu không phải Như Yên cô nương ở đây, người đã chết 10 lần rồi. Hai vị công tử, nếu muốn làm người đàn ông của ta thì không dễ đâu. Không chỉ có tiền mà còn phải có tài. Bổn thiếu gia ta là đệ nhất tài tử kinh thành. Người đàn ông của Như Yên cô nương nhất định là ta. Ái chà, ngươi luyện nín thở giỏi thật đấy. Chắc hẳn rất biết thổi phồng. Ngươi, Dương Vân công tử, đừng nóng vội. Cuộc thi đấu giá hoa khôi của chúng ta bắt đầu. Giá khởi điểm 5.000 lượng, 3 người đứng đầu sẽ được vào vòng thi tài văn chương. 5.000 lượng, đắt vậy sao? Cho dù có phải bán nhà, ta cũng muốn được Như Yên cô nương. Hôn ta một cái, ta ra 1 vạn lượng. Ta ra 2 vạn lượng. Lũ nhà quê các người dám so giàu với ta sao? Ta ra 3 vạn lượng, 3 vạn, lẻ 1 lượng. Tên bẩn tiện vậy mà chỉ thêm có 1 lượng. 4 vạn lượng, 4 vạn lẻ 1 lượng. Người cố tình gây sự phải không? Này, làm chủ gia đình phải biết tính toán cẩn thận chứ. 5 vạn lượng, 5 vạn lẻ 1 lượng. 10 vạn lượng luôn đi. Nhà lại bộ thượng thư, giàu thật đấy. Ngươi còn tăng giá nữa không? Ta không tăng nữa, vào được top 3 là được rồi. Đúng là kẻ nghèo hèn.
Chúng ta cứ chờ xem. Nhìn Như Yên cô nương kìa. Rốt cuộc hoa rơi vào nhà ai đây? Tốt, hiện tại tắc 3 đã được quyết định. Tiếp theo, do Như Yên cô nương ra đề. Tiếp theo, do Như Yên cô nương ra đề. Nô gia từ nhỏ đã yêu âm luật. Ai có thể dùng âm luật lay động được nô gia? Nô gia sẽ chọn người đó làm tân lang của ta. Như Yên cô nương thật là tâm lý. Biết ta học đàn tranh từ tiền bối bá nhà tử. Đặc biệt ra đề mục như vậy, muốn cùng ta cộng nhập nguyên mộng. Sao hả, tiểu tử, biết đàn không? Hiểu biết chút ít. Chỉ hiểu biết chút ít mà cũng dám mang ra so với bản công tử ta sao? Vừa hay gần đây, ta mới phát minh ra một loại nhạc cụ. Tên là guitar. Tô Hải, người mà cũng phát minh nhạc cụ. Chắc là thứ âm nhạc hạ lưu tầm thường nào đó thôi. Đúng. Cái guitar này là vật gì vậy? Ta chưa từng thấy qua. Nhìn cho kỹ đây. Như Yên tiểu thư, ta đàn một khúc này, Như Yên tiểu thư thấy thế nào?可如何？ Ta đàn một khúc này, Như Yên tiểu thư thấy thế nào? 可如何？ Khúc nhạc này xứng với chốn thiên đường. Cõi trần gian mấy khi được nghe. Vậy thì ván này ai thắng đây? Khúc đàn guitar của công tử và cổ cầm của Trương thiếu gia có thể nói là xuân lan thu cúc, mỗi người một vẻ. Không bằng đấu thêm một trận nữa. Có thể thì có thể, nhưng không biết Trương công tử này có dám hay không thôi. Bản thiếu gia có gì mà không dám. Vậy Như Yên cô nương hãy ra để đi. Ta có một câu đối thượng liên tuyệt thế ngàn năm. Ai có thể đối được câu đối hạ liên, người đó chính là tân lang của ta. Được, Như Yên cô nương, xin mời. Ở vài cái làng có 3 tên đọc sách thánh hiền, nhưng căn bản không hiểu tứ thư, ngũ kinh, lục nghệ mấy cái mớ kinh điển nhà nho này, không ngờ lại tụ tập với đám con nít, to gan làm càn. 9 gia đình nghèo, trong 10 nhà cộng lại gom được 8 lượng, 7 tiền, 6 phân, 5 ly, 4 hào, mà vẫn còn lộn xộn, thiệt là hạ liệu số 1. Như Yên cô nương, câu đối này toàn lời lẽ tục tĩu, thô tục quá. Vậy để ta ra cho ngươi một câu tào nhã hơn. 10 chùa 9 sư dấu 8 cuốn kinh, cần tuân 7 giới 6 đường 5 ngục, lại không có 4 sư 2 đồ đệ, một kế cũng không nghĩ ra. Không thể nào, các người chắc chắn là thông đồng với nhau trước rồi. Ngươi thật là không chịu đổi thua. Nếu không phải thông đồng từ trước, làm sao ngươi có thể đối lại nhanh như vậy câu đối nổi tiếng thiên cổ này? Ta, tài cao bắt đấu, học rộng hiểu nhiều không được sao? Ngươi chắc chắn là gian lận rồi. Vậy đi, ta ra một vế câu đối. Nếu ngươi có thể đối lại được với gia, ngươi muốn so tài với ta, thế nào cũng phải bỏ ra chút tiền cực chứ. Ngươi muốn cực gì? 10 vạn lượng, người thua đưa người thắng 10 vạn lượng. Được, quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Tiểu tử, đừng có đắc ý, muốn lấy tiền từ tay ta, còn phải xem ngươi có bản lĩnh đó hay không. Này, đừng lề mề nữa, mau ra để đi. Bản thiếu gia đang chờ được gặp mặt Như Yên cô nương. Nghe rõ đây. Vế gia của ta là tịch mịch hàn song không thủ quả. Thế nào, tiểu tử, đối lại không được chứ gì? Đối không được thì mau thu dọn đồ đạc về đi. Câu này ta nhắm mắt cũng đối lại cho người được. Tuấn tú danh nhân bạn lẻ loi. Có muốn ta tặng người thêm một câu nữa không? Giang hải hung dũng, nổi sóng to. Ngươi chắc chắn là gian lận. Để là ngươi ra, ta gian lận thế nào được? Đánh cược thì phải chấp nhận 10 vạn lượng bạc. Ngươi muốn lấy tiền của ta, ngươi ít nhất phải có mạng mà tiêu. Thật là vô lý. Ngươi đây là muốn nuốt lời rồi. Ngươi đâu, bắt hắn ta lại cho ta. Công tử, rồng mạnh không đè được rắn địa phương. Công tử nên nhường một bước. Đội bảo vệ đâu? Ngươi rốt cuộc là ai? Ta là người ngươi không thể chọc vào đâu. Ngươi mà dám động vào một cọng tóc của ta, cha ta sẽ không tha cho ngươi. Trương Hàn có đứa con trai như ngươi,
Hối hận không kịp đâu. Mang hắn đi cho ta, đến nhà Trương Hàn, bảo hắn ta đưa tiền 10 vạn lượng, 1 đồng cũng không được thiếu. Công tử văn hay chữ tốt. Như Yên bái phục. Văn tài, đó chỉ là điểm yếu của ta, điểm mạnh của ta. Ở trên giường. Vì công tử đã thắng cuộc, vậy công tử chính là người trong mộng của ta. Công tử mời. Phảng phất như mặt trăng bị mây nhẹ che lấp, phiêu diêu như tuyết bị gió thổi cuốn lên. Như Yên cô nương, đệ nhất mỹ nữ của Nhiên đồn đúng như lời. Công tử vì một kỹ nữ như ta mà đắc tội với lại bộ thượng thư quyền cao chức trọng, chẳng lẽ không sợ bọn họ trả thù sao? Nợ nần phải trả là điều đương nhiên, ta sợ gì chứ? Trương thiếu gia sẽ không bỏ qua cho người đâu. Người chết chắc rồi. Vậy ta thả chết dưới bông hoa mẫu đơn của Như Yên cô nương. Cái gọi là chết dưới hoa mẫu đơn, làm quỷ cũng phong lưu. Kỹ nữ của Nhiên lợi hại, biết bao nhiêu là trò, làm lão gia ta yêu cũng mỏi, trần cũng nhún. Công tử cũng lợi hại thật, khiến đô gia không dậy nổi. Như Yên, hay là chúng ta đại chiến 300 hiệp nữa? Công tử, tha cho ta đi mà. Như Yên, ta trục thân cho nàng có bằng lòng không? Các người, đàn ông các người có phải rất thích khuyên kỹ nữ hoàn lương không? Sao lại nói vậy? Trên đời này, nữ nhân nào muốn dấn thân vào con đường lầm lỡ chứ? Ai mà chẳng muốn làm một người phụ nữ bình thường chứ? Vậy, ta sẽ trục thân cho nàng. Nàng có bằng lòng không? Trục thân cho ta phải cần tới 100 vạn lượng bạc đó. Người có nỡ lòng nào không? 100 vạn lượng. Đắt quá vậy. Ta biết ngay là ngươi không đỡ mà. Miệng lưỡi đàn ông, đúng là lừa người. Sao ta lại không đỡ chứ? Chỉ là cái giá này, là ai định ra vậy? Là lão bản của Bách Hoa Lâu. Vậy lão bản của Bách Hoa Lâu là ai? Là Tấn Vương điện hạ. Hắn ta. Sao, sợ rồi sao? Hắn chỉ là một vương gia không quyền không thế, ta sợ hắn sao? Nói khoác cũng không biết đường. Như Yên, nàng hãy tạm chịu khó ở lại Bách Hoa Lâu thêm vài ngày nữa, đợi ta đi xử lý Tấn Vương xong, sẽ quay lại đón nàng. Ngươi chỉ là một thư sinh, sao có thể đấu lại Tấn Vương điện hạ được? Tiểu ái phi há miệng nào. Bệ hạ, việc điều tra Tấn Vương thế nào rồi? Bẩm bệ hạ, chỉ huy sứ cấm vệ quân Mai Hoa đã thu thập đủ bằng chứng phạm tội của Tấn Vương rồi ạ. Tốt, còn Trương Hàn bên đó thì sao? Trương Hàn nói chỉ cần bệ hạ chịu thả con trai của ông ta thì ông ta nguyện ý theo người. Người hãy đem bằng chứng phạm tội của Tấn Vương giao cho Trương Hàn. Dạ. Tại sao bệ hạ lại giao bằng chứng phạm tội của Tấn Vương cho Trương Hàn? Trương Hàn là người của Lý Tư, giao cho Trương Hàn cũng đồng nghĩa với việc giao cho Lý Tư chỉ vì một ả kỹ nữ. Bệ hạ thật sự muốn thay đổi cục diện tam hùng tranh bá sao? Nực cười, làm sao trẫm có thể vì một người phụ nữ mà tự hủy hoại bản thân chứ? Vậy tại sao bệ hạ lại vứt bỏ Tấn Vương? Lý Tư nắm được thóp của Tấn Vương, nhất định sẽ luận tội Tấn Vương. Tấn Vương chắc chắn sẽ phản công. Hai hổ đánh nhau, chúng ta ngồi trên núi xem hổ đấu. Vậy bệ hạ còn dự định gì nữa không? Trẫm đã bàn chết cho lễ bộ thượng thư Trần Anh, mượn tay người A để trừ khử. Hình bộ thượng thư Thái Hữu, tả đô ngự sử Lý Xuân Sơn lại mượn cớ tham nhũng cứu trợ thiên tai, lưu đày hộ bộ thượng thư và đồng đảng của Lý Tư hơn 30 người. Đây là thế cờ tàn. Tiếp theo đây, chấm sẽ cắt cánh tay của chúng. Bệ hạ, cánh tay của Lý Tư là ai? Thượng thư lại bộ Trương Hán, tế tiểu quốc tử giám Trần Ung, thống lĩnh cấm quân họ Tư Mã. Trương Hán nắm quyền khảo hạch quan lại thiên hạ. Trần Ung nắm giữ Sĩ Lâm có thể dẫn dắt dư luận. Tư Mã Sư nắm giữ 10 vạn cấm quân. Ba người này có thể nói là cánh tay phải của Lý Tư. Trương gia ba đời đơn thuần, chỉ cần nắm được con trai của Trương Hán, hắn ta sẽ tự mình phạm lỗi. Tâm phúc của Lý Tư mất đi 3 người. Bệ hạ đây là đào hố sâu, chờ hổ báo đả đấu, thả bồi vàng, câu cá vàng. Cứ chờ xem,
Sớm muộn gì, chấm cũng xử lý hết. Ôi chao, thoải mái. Ôi chao, hoàng hậu ra tay thật hợp ý chấm. Ái phi. Này, thừa tướng, người sáng sớm thế này, thật không thích hợp. Chấm đang ân ái với hai ái phi đó. Bệ hạ, tâu bệ hạ. Tấn Vương kết bè kết phái, âm mưu tạo phản. Tấn Vương tạo phản. Hắn là thúc phụ của chấm, không thể nào. Thân, có chứng cứ xác thực. Đưa xem nào. Tấn Vương kết bè kết phái, nuôi dưỡng binh mã riêng, 豢养私兵， còn cấu kết bán nước. Điều này có thể là thật sao? Tâu bệ hạ, chuyện này 1000% là thật. Vậy theo thừa tướng nên làm thế nào? Tâu bệ hạ, Tấn Vương mưu phản phải bị trừng trị, trời đất tổ tông không thể tha thứ. 哎呀，那 Vậy 这 chấm không thể. Tại sao? Ngươi xem, Tấn Vương là tri kỷ của Thái Phi. Nếu chậm giết Tấn Vương, vậy Thái Phi sẽ không để ý đến chấm nữa. Bệ hạ, sao có thể vì một người phụ nữ mà bỏ mặc sự an nguy của Giang Sơn xã tắc, dung túng cho kẻ ngông cuồng? Chấm yêu Giang Sơn, nhưng càng yêu mỹ nhân hơn. Vậy bệ hạ định xử trí Tấn Vương thế nào? Chấm nghe nói Tấn Vương rất giàu có phải không? Tấn Vương giàu nứt đổ vách, cả thiên hạ đều biết. Vậy chúng ta tịch thu gia sản của hắn. Không có tiền, hắn lấy gì mà tạo phản được? Sau đó lấy số tiền tịch thu được xây cho chấm một tòa hổ báo phòng, nuôi hổ báo hưu vượn, để chấm hưởng lạc. Bệ hạ thánh minh. Tô Hải, tiễn khách. Thần cáo lui. Thái Phi gấp gáp cho gọi chấm đến đây. Có chuyện gì vậy? Thái Phi của Nhiên vẫn xinh đẹp như vậy, xinh đẹp khuynh quốc khuynh thành, khiến chấm say đắm. Thái Phi lại muốn bênh vực cho Tấn Vương sao? Hôn quân, Tấn Vương điện hạ tính tình cao khiết, yêu dân như con, trung thành với triều đình. Ngươi dựa vào đâu mà tịch thu gia sản của chàng? Một kẻ tàn hại dân lành, ép lương thành kỹ, vơ vét của cải, cấu kết với nước ngoài. Trong mắt người, Tấn Vương lại là người cao khiết như vậy sao? Người vụ oan Tấn Vương. Cần gì phải vụ oan? Tóm lại, người đang nói bậy. Hôn quân, người muốn làm gì? Người 2 lần ám sát chấm. Chấm không thể không làm gì sao? Người Thái Phi vẫn thơm như vậy. Vô sỉ, buông ta ra. Được rồi. Bây giờ chúng ta huề nhau rồi nhé. Chấm sẽ chọn ngày thông cáo với thiên hạ, nói Thái Phi vì nhớ tiên đế mà sinh bệnh, đã chết. Người nói thật sao? Chấm lừa người làm gì? Thần thiếp bây giờ có thể ngày ngày ở bên cạnh vương gia rồi. Tên hôn quân đó tốt bụng, để cô ra khỏi cung sao? Có phải hắn chơi cô chán rồi mới để cô đi? Vương gia, sao người có thể nói điều đó? Lẽ nào không phải sao? Vương gia, thần thiếp làm điều này đều là vì người. Cô còn mặt mũi nói làm vì bản vương. Cô đã ở đâu khi bản vương bị luận tội, nhà cửa bị tịch thu? Sao cô không thuyết phục hắn? Bây giờ tên hôn quân đó không cần cô mới nghĩ đến bản vương chứ gì? Không phải vương gia đã nói là bất kể thần thiếp trở thành gì, vương gia sẽ không bao giờ ghét thần thiếp sao? Cô nghĩ bản vương là gì? Bản vương có thể chấp nhận chuyện cô đã làm sao? Thần thiếp thấy là vương gia muốn bỏ rơi thần thiếp thì đúng hơn. Dừng lại. Ta cho cô đi chưa? Không biết vương gia tìm ta còn việc gì? Trước khi đi, bản vương muốn mượn cô một thứ. Thần thiếp hiện tại đã thân vô trưởng vật, không biết còn có gì có thể cho vương gia mượn. Đương nhiên là muốn mạng của cô. Người muốn làm gì? Hôn quân quẹt thẻ Thái Phi. Thái Phi không chịu nổi nhục nhã, nhảy sông tự vẫn, tấn công hôn quân. Đây là món quà tốt đẹp biết bao. Tần Phong, ngươi thật độc ác. Người đâu?
Tần Phong, ngươi không được chết tử tế đâu. Cô còn dám mắng ta? Được, lôi con ả này ra, ném xuống con hào cho ta. 护城河中， Tần Phong, Tần Phong. Chúc các nạn nhân selfie vui vẻ. Ngươi tỉnh rồi. Tại sao ngươi lại cứu ta? Dù sao chúng ta cũng là phu thê một đêm. Chấm không giống như một số người quay mặt đi phủ nhận. Ngươi cũng là người chế nhạo ta. Người đời, ai mà chưa từng gặp phải vài tên không ra gì. Có một loại tình yêu gọi là buông tay. Buông tay. Rồi sao nữa? Ngươi còn có chấm. Ngươi nói Tấn Vương cùng bổn tướng hợp tác. Trong này có phải là có âm mưu gì không? Tấn Vương phủ bị lục soát. Tấn Vương đang bị thất thế. Lúc này lại đề nghị hợp tác. Chỉ bất quá là dãy dụa mà thôi. Có lý. Bất quá, Tấn Vương lòng lang dạ sói, không thể, không phòng bị. 遥不防啊！ Để Tấn Vương liên lạc với quân Hoa và quân Nguyên, để bọn chúng đóng quân biên giới, làm ra vẻ tấn công Đại Vũ. Thừa tướng, làm như vậy có phải là làm lớn chuyện rồi không? Trinh cần nắm giữ 30 vạn quân tinh nhuệ. Chúng ta muốn bức cung, phải điều Trinh cần rời khỏi kinh thành. 是 Bẩm bệ hạ, biên quan khẩn báo, Hoa Quốc và Bắc Nguyên hai nước kéo quân Bắc tiến và Nam Hạ xâm lược Đại Vũ. 玉南下入侵我大禹啊！ Cái tên Hoa Quốc kia thật to gan, không đưa nữ vương đến cho trẫm làm cung nữ, vậy mà còn dám xuất binh tấn công Đại Vũ, thật là vô lý. Dạ bệ hạ, biên quan nguy cấp, nên lập tức điều động đại quân. Vậy thì mau chóng điều động binh mã lương thảo đến biên cương. Bệ hạ, hiện tại các nơi quân đội đều bận rộn thảo phạt giặc cỏ. Triều đình, binh mã có thể dùng chỉ còn lại 30 vạn quân kinh thành. 京城的30万精锐， Vậy thì điều động quân kinh thành, xuất phát đến biên cương. Bệ hạ không thể, trách nhiệm của quân kinh thành là bảo vệ an toàn kinh thành. Bắc Nguyên và Á Quốc đánh tới, Đại Vũ sẽ mất, còn cần kinh thành gì nữa? Đại quân viễn chinh, cần lương thảo. Này quốc khố trống rỗng, sợ rằng khó mà chống đỡ nổi. Thừa tướng thấy thế nào? Bẩm bệ hạ, thần cho rằng nên lập tức dừng việc xây dựng Thăng Tiên Đài, biệt thự nghỉ mát, giao đài và cả pháo phòng. 避暑山庄、瑶台和炮房。 Không được, chấm đã hứa với hai ái phi là sẽ đưa họ đi chơi rồi. Nay quốc gia đang gặp khó khăn, bệ hạ không nên tham lam hưởng thụ cá nhân. Chấm ý đã quyết, không cần phải bận tâm. Thừa tướng, đại quân xuất chinh, đại khái cần bao nhiêu lương thảo? Dạ thưa, 30 vạn đại quân xuất chinh, ít nhất cần 50 vạn dân phu, 500 vạn thạch lương thực, quân lương khoảng 2.000 vạn lượng. Lại cần nhiều đến vậy sao? Thừa tướng, ngươi đừng có mà biện thủ đó. 哎呀，陛下， Thần tuyệt không có ý đó. Cái này, Trung thư sử có thể làm chứng. Quả thực là cần chừng ấy tiền lương. Các vị ái khanh, có ai có thể thay chấm giải quyết vấn đề lương thảo không? Các người thân là mệnh quan triều đình, lãnh bổng lộc triều đình suốt ngày chỉ biết ăn không ngồi rồi. Trên không thể giúp nước, dưới không thể an dân. Chấm nuôi các ngươi để làm gì? Bẩm bệ hạ, quốc khố trống rỗng không phải chuyện ngày một ngày hai, mà là tệ nạn tích tụ lâu năm. Chấm không muốn nghe giải thích, chấm chỉ cần kết quả. Đại Vũ ta 200 năm, xã tắc nay nguy như trứng mỏng. Các ngươi từng người một vẫn còn chần chừ, khiến chấm rất bực mình. Thần có tội, thần có tội. Đủ rồi, nói nhiều như vậy, ai có thể giúp chấm giải quyết vấn đề tiền lương, phong quan tấn tước không phải là mơ. Bãi triều. Trung ngự sử, bệ hạ cho mời.
Bệ hạ,赐座。 Trung ngựa sử, nếu đại vũ ta đồng thời đối đầu với Bắc Nguyên và Oa Quốc, thì có bao nhiêu phần thắng? Tỷ lệ thắng tối đa là 3 phần. Tại sao ngươi lại bình tĩnh như vậy? Bắc Nguyên là dân tộc du mục, binh lính vốn dĩ mạnh mẽ, giỏi cưỡi ngựa bắn cung, đến vô ảnh, đi vô tung. Quân ta chủ yếu là bộ binh. Đối trận với kỵ binh, tỷ lệ thắng cũng chỉ 5 phần. Thêm vào đó 30 vạn quân Hoa Quốc, tác chiến 2 mặt trận, thắng 3 thành đã là đánh giá cao rồi. Phụ thân chinh chiến xa trường nhiều năm như vậy, chẳng lẽ không thể chiến thắng liên quân Bắc Nguyên và Oa Quốc sao? Tô Hải mang súng lên. Bệ hạ, đây chẳng phải là thần khí ngày hôm đó trên triều đường đánh chết thích khách Oa Quốc sao? Thần khí này uy lực rất lớn. Nếu như có thể trang bị cho binh lính, thần có 5 phần nắm chắc có thể đánh thắng liên quân Bắc Nguyên và Oa Quốc. Ngựa sử đại nhân xem của lựu đạn đó đi. Lựu đạn này uy lực rất lớn, có thể phá vỡ đá lớn. Nếu như trang bị lựu đạn này, có mấy phần thắng? Ít nhất 7 phần. Tại sao còn 3 phần khả năng thất bại? Quân vương thường sống trong phú quý, binh lính ham mê hưởng lạc, lơ là huấn luyện, sức chiến đấu không mạnh. Quốc khố trống rỗng, nợ lương bổng của binh lính đã lâu. Hiện nay binh không còn muốn chiến đấu, tướng không còn muốn ra trận. Ngoài ra, ngựa sử đại nhân cứ nói thẳng, ngoài ra trong triều có kẻ cấu kết với ngoại bang. Thần sợ là bọn họ sẽ ra tay với lương thảo và quân nhu, khiến đại quân phải rút lui. Thì ra là vậy. Xem ra muốn chống giặc ngoài thì phải yên ổn nội bộ trước. Bệ hạ, vấn đề lớn nhất hiện nay là đại quân chưa xuất quân. Lương thảo đi trước, ăn uống sinh hoạt của mấy chục vạn đại quân không phải là một con số nhỏ. Vài triệu cân lương thực và mấy chục triệu lượng bạc vụn, chấm dễ dàng có được. Bệ hạ, có phải người lại muốn tịch thu tài sản của đám quan tham đó nữa không? Bệ hạ, vạn vạn lần không được. Đối địch với kẻ thù, một khi tình hình không ổn, tổn thất là cực lớn. Loại tự đoạn cánh tay này, chấm là sẽ không làm. Vậy bệ hạ chuẩn bị làm sao? Ái phi, nàng biết đại vũ chúng ta người giàu nhất là ai không? Tự nhiên là Lý Tư, tên đại gian thần đó. Ái phi, nàng sai rồi. Đại vũ người giàu nhất không phải Lý Tư, là thương nhân. Thương nhân? Đúng, trong tay bọn họ có hàng chục tỷ lượng bạc trắng. Dân vô thường bất hoạt, quốc vô thường bất hưng. Thương nhân vô tội. Bệ hạ, vạn vạn không thể làm ra chuyện thương dân hại dân. Vô nông bất ổn, vô công bất phú, vô thường bất hoạt. Những đạo lý trị quốc cơ bản này, chấm vẫn là hiểu. Không lấy từ tay thương nhân. Vậy bệ hạ chuẩn bị làm sao kiếm tiền? Chấm là hôn quân, nhưng không phải kẻ ngốc. Cùng thương nhân kiếm tiền, biện pháp tốt nhất là gì? Làm ăn với họ. Công tử thật là lợi hại. Thế mà có thể chọc giận Tấn Vương, lấy được Bách Hoa Lâu. Cái này thì tính là gì? Ta chỉ là lợi dụng mâu thuẫn giữa thừa tướng và Tấn Vương, khẽ châm ngòi một chút mà thôi. Các vị lão bản, hoan nghênh tham gia buổi đấu giá đầu tiên của đại vũ chúng ta. Tiếp theo, chúng ta sẽ đấu giá quyền đại lý khu vực của 3 loại sản phẩm. Vị lão bản, quyền đại lý là gì? Cái gọi là quyền đại lý chính là quyền bán sản phẩm ở một khu vực nào đó. Lấy một ví dụ như lão bản ngài mua quyền đại lý Kinh Thành. Ở Kinh Thành, ta chỉ cung cấp sản phẩm cho ngài, không biết là dùng sản phẩm gì. Món hàng đầu tiên của chúng ta ngày hôm nay chính là gương thiên quang của tộc Hạo Thiên, là do người của Hoa Mai Các phái 30 mật thám đến tận Tây vực trộm về đấy ạ. Soi rõ từng sợi lông tơ, sáng bóng vô ngần. Thật sự là bảo vật vô giá. Vậy thì chúng ta bắt đầu đấu giá quyền kinh doanh 26 tuyến đường của Kinh Thành. Giá khởi điểm là 5 vạn lượng. 5 vạn 5.000 lượng, ta ra 65.000 lượng.
Không có tiền thì cút sang một bên cho ta. Ta ra 10 vạn lượng. Xem ra như Yên cô nương rất muốn kinh doanh nhỉ. Tiểu nữ chỉ là phận nữ nhi. Công tử không sợ tiểu nữ ra mặt làm ăn sẽ bị người đời dị nghị sao? Nghe lời dạy bảo của cô nương ở nhà trông trọt còn hơn. Xưa nay người có danh tiếng lẫy lừng thì ắt có kẻ định hót, sao phải bận tâm lời người khác nói. Vậy công tử thật sự cho phép tiểu nữ ra mặt? Ta đâu phải loại người cổ hủ. Xem ra nàng rất muốn kinh doanh nhỉ. Như Yên cô nương ra giá 15 vạn lượng. Như Yên cô nương ra giá 15 vạn lượng. Còn ai ra giá cao hơn không? Vậy thì 15 vạn lượng. Lần 1 15 vạn lượng. Lần 2 15 vạn lượng. Lần 3 chốt. Quyền kinh doanh thuộc về Như Yên cô nương. Đa tạ công tử. Chuyện nhỏ mà, không cần phải khách sáo. Tiếp theo, chúng ta sẽ đấu giá quyền kinh doanh 36 tuyến đường của Kim Lăng. Giá khởi điểm vẫn là 5 vạn lượng. Các vị thương gia mời ra giá. Ta ra 8 vạn lượng. 9 vạn lượng. Ta ra 10 vạn lượng. Ta ra 15 vạn lượng. Ta ra 18 vạn lượng. Bệ hạ. Bệ hạ. Tâu bệ hạ. Toàn bộ buổi đấu giá thu được 3.260 vạn lượng. Trong đó quyền kinh doanh độc quyền là 2.260 vạn lượng. Số tiền 6,6 triệu lượng còn lại là khoản vay. Tốt lắm, Tô Hải. Lần này ngươi làm việc rất hiệu quả. Bệ hạ anh minh. Nô tài chỉ góp một chút sức mọn. Tô Hải, lần này ngươi đã lập công lớn trong việc giải quyết vấn đề lương thảo cho quân đội. Chấm muốn trọng thưởng cho ngươi. Chấm phong cho ngươi làm thành dương hầu. Thưởng thanh kiếm báu. Cùng đất nước trường tồn. Tạ ơn long ân của bệ hạ. Bệ hạ, thái giám mà được phong hầu từ xưa đến nay chưa từng có, sợ là sẽ bị người đời dị nghị. Có công thì phải thưởng. Chấm đã nói rồi, ai giúp chấm giải quyết vấn đề lương thảo, chấm sẽ không tiếc thưởng. Tên hôn quân này thật may mắn. Có Tô Hải, một tên chạy vặt giúp đỡ, đã dễ dàng giải quyết được vấn đề lương thảo cho quân đội. Thừa tướng, đây là chuyện tốt mà. Sao có thể là chuyện tốt được? Quân đội đã có lương thảo, tinh nhuệ có thể xuất quân, kinh thành sẽ là vật trong túi của thừa tướng. Hơn nữa, hắn ta phong cho một tên thái giám làm hầu, chuyện xưa nay chưa từng có, lại thêm một lý do để phế truất hôn quân. Đúng vậy. Hơn nữa, hôn quân gây nhiều tội ác. Các vị công tử trong kinh thành đã bất bình từ lâu. Không bằng chúng ta để các vị công tử đó tập hợp lại. Công tử. Đúng, thừa tướng muốn làm đại sự. Trước tiên phải tranh thủ sự ủng hộ của dân chúng, mà dư luận phần lớn do giới sĩ phù nắm giữ. Đám công tử học giả tập hợp mọi người, khuấy động dư luận, báo cho thiên hạ biết những việc làm của hôn quân. Hiện tại đã nắm được bao nhiêu tội trạng của hôn quân rồi? Bẩm thừa tướng, thuộc hạ đã thu thập được hơn 10 tội trạng của hôn quân như sủng ái hậu cung, đặt ra hình phạt tàn ác, quẹt thẻ với mẫu phi, trọng dụng hoạn quan, không bảng chính sự. Đẩy Tấn Vương ra, thêm cho hôn quân một tội danh sát hại dòng dõi hoàng tộc. Thừa tướng, Tấn Vương là đồng minh của chúng ta mà. Tấn Vương đã hoàn thành nhiệm vụ của mình rồi. Hơn nữa, Tấn Vương còn sống thì ngôi vị đại vũ bao giờ mới đến lượt lão phu? Thừa tướng nói chí phải. Hạ quan, đi làm ngay. Có việc trình lên, không thì lui chiều. Bệ hạ, thần tố cáo Tấn Vương cấu kết Bắc Nguyên và Á Quốc. Chuẩn bị, trong ứng ngoài hợp. Ý đồ, lật đổ đại vũ triều ta. Chấm không phải đã cho người tịch biên gia sản của Tấn Vương rồi sao? Hắn còn dám cấu kết Bắc Nguyên và Á Quốc sao? Chính là bởi vì bệ hạ hạ chỉ tịch biên Tấn Vương phủ, Tấn Vương trong lòng oán hận, nên mới cấu kết với Bắc Nguyên và Á Quốc, âm thầm khởi binh. Phòng ngày phòng đêm, khó phòng kẻ gian trong nhà.
Tấn Vương thật to gan. Bệ hạ, tội của Tấn Vương không thể tha thứ. Hôm nay hắn dám thông đồng với ngoại quốc, ngày mai hắn sẽ dám tạo phản soán vị. Bệ hạ, thần thỉnh chu di cửu tộc để răn đe mọi người. Chu di cửu tộc Tấn Vương, thừa tướng đây là muốn giết cả trẫm luôn sao? Bệ hạ. Thần lỡ lời. Tô Hải soạn thánh chỉ, Tấn Vương cấu kết Bắc Nguyên và Á Quốc, giam vào đại lao, sang thu xử trảm. 愚者全部砍。 Vâng, bệ hạ. Bệ hạ thánh minh. Mật Nhi. Mật Nhi. Trẫm đã hạ chiếu xử lý Tấn Vương rồi. Chuyện sau này ta và Tấn Vương không còn liên quan. Sống chết của hắn không liên quan đến ta. Rất tốt. Không loạn tâm, không vương vấn tình cảm, không sợ quá khứ, không sợ tương lai. Không ngờ ngươi cũng có chút văn trường đấy. Chuyện nàng không biết còn nhiều lắm. Ta hỏi ngươi một câu, ngươi thành thật trả lời ta. Ngươi có phải vẫn luôn giả vờ làm hôn quân không? Chấm vốn dĩ là hôn quân mà, diễn xuất tự nhiên thôi. Hôn quân có thể lừa gạt tất cả mọi người sao? Mật Nhi, hình như nàng hiểu nhầm về hai từ hôn quân rồi. Ý ngươi là sao? Hôn quân là chỉ hoàng đế hôn ám, bất minh, hoang dâm vô đạo, chứ không phải hoàng đế ngốc. Bệ hạ, quan chức học giả quốc tử giám đang dẫn theo một đám người ở ngoài điện cầu kiến. Xin mời người hãy nhìn xem. Thiên tử vô đạo, giặc cỏ hoành hành, triều chính rối ren, sủng ái hoạn quan, ban hành hình phạt tàn khốc, tàn sát tông thất. Giờ đây, ngay tại nơi điện thờ này, quốc gia gặp loạn. Nhìn lại lịch sử 120 năm trùng nghĩa. Ngày hôm nay, nghe theo tổ tiên là phải noi gương bậc minh quân. Nghe theo tổ tiên là phải noi gương bậc minh quân. Các ái khanh, quan chức học giả quốc tử giám vây cổng hoàng cung, dâng sớ tấu trình. Phải làm sao đây? Bệ hạ, quan chức học giả ở ngoài cung kêu oan, chỉ trích triều chính, dâng sớ hiến kế, là một lòng vì nước. Lòng chung có thể thấy rõ. Thừa tướng, trẫm đang hỏi ngươi cách giải quyết. Ngươi đừng có vòng vo tam quốc với trẫm. Theo như quan chức học giả ở ngoài cung kêu oan, bệ hạ phải tiếp nhận lời thỉnh cầu của thần dân. Không còn đường nào khác sao? Không có. Hoặc là bệ hạ đồng ý với họ, hoặc là bệ hạ trừng phạt nặng nề. Hỗn láo. Họ yêu cầu trẫm ban chiếu tự trách mình, trẫm cũng nghe theo họ sao? Bệ hạ, Giang Sơn đại vũ ta đang phải gánh chịu thiên tai liên miên, loạn lạc khắp nơi, gian thần lộng hành. Thừa tướng, ý ngươi là sao? Thần cho rằng bệ hạ nên ban chiếu tự trách mình, xem xét lại lỗi lầm của bản thân, cầu xin trời cao tha thứ, cũng không phải là không thể. Thừa tướng, lời này sai rồi. Trẫm là thiên tử, sao có thể có lỗi? Bệ hạ, sách có câu, trăm họ có tội, là tại một người có tội, không có cách nào để làm trăm họ có tội. 百姓有错， Thiên tử nên ban chiếu tự trách mình. Bá tánh có lỗi là lỗi của họ, để họ tự nhận lỗi. Liên quan gì đến trẫm? Trẫm không nhận lỗi này. Bệ hạ, các đời vua trước đều hạ chiếu tự trách. Họ là họ, trẫm là trẫm. Trẫm là minh quân từ xưa đến nay, sao có thể có lỗi? Nay quan chức học giả lại kích động càn quấy, nếu không cẩn thận, sợ rằng sẽ gây ra đại họa. Trẫm muốn xem có thể gây ra đại họa gì. Thống lĩnh quân cận vệ đâu? Trẫm muốn xem có thể gây ra đại họa gì. Thống lĩnh quân cận vệ đâu? Có thần. Ngươi lập tức dẫn quân cận vệ đi, bắt hết đám người đang gây rối ngoại cung cho trẫm. Bệ hạ, vạn vạn lần không thể. Có gì không thể? Gần gũi dân chúng là đạo làm vua. Quan chức học giả, các vị đại nhân đang xin bệ hạ nghĩ lại. Bệ hạ nên lắng nghe lời khuyên can. Trẫm là thiên tử, phải trừng trị kẻ nào dám chống đối. Trẫm giết luôn 500 người cũng được. Từ Mã Sư còn đứng gây ra đó làm gì? Mau đi bắt người. Thần, tuân chỉ. Khoan đã. Tên cầm đầu ngoài cung là ai? Có phải Trần Ung không? Bắt hắn lại cho trẫm chém đầu. Bệ hạ,
Trần Ung là tế tiểu quốc tử giám, là bậc đại nho. Giết ông ta, sợ rằng các sĩ tử thiên hạ sẽ không đồng ý. Hắn là tế tiểu quốc tử giám, dám đứng đầu nói lời bất kính. Chém đầu cũng tốt, giết gà dọa khỉ. Thần, tuân chỉ. Tổ Hãi, người phái vài tên mật thám lẫn vào đám người của quan chức học giả và cấm quân, gây chút hỗn loạn, rồi nhân cơ hội giết thêm vài tên nữa, gõ vào đám học giả. Vâng, bệ hạ. Bệ hạ, đám học giả đó là giường cột của đất nước. Các nạn nhân đang xem phim tản Giường cột của đất nước là bách tính chứ không phải là đám học giả đó. Nhưng bệ hạ hành động như vậy sợ là sẽ mất lòng tất cả sĩ tử. Mong bệ hạ suy nghĩ lại. Hoàng hậu, nàng không hiểu lòng người rồi. Bệ hạ có ý gì? Đám sĩ tử la lối đó, đa số bọn họ không phải muốn bênh vực chính nghĩa, mà là một lũ anh rua theo gió, chỉ muốn hùa theo để nổi tiếng, cầu lai, tạo cho mình hình tượng chính trực, yêu nước trong triều. Bệ hạ, tuy thần thiếp không hiểu ý bệ hạ lắm, nhưng tại sao họ lại làm vậy? Đa số bọn họ muốn nổi tiếng trong giới sĩ tử, tạo thanh thế cho bản thân. Chỉ là một đám ích kỷ tinh vi mà thôi. Bệ hạ làm vậy có dụng ý gì? Giết Trần Ung, Lý Tư, cánh tay đã gãy hai. Tiếp theo chính là thống lĩnh quân cấm vệ của Tư Mã Sư. Vậy là bệ hạ muốn ra tay với Tư Mã Sư. Quân đội sắp xuất chinh, hoàng vị ở kinh thành đều trông cậy vào cấm quân. Chấm có chút không yên tâm. Bệ hạ, chi bằng bắt luôn Tư Mã Sư đi, tránh cho tốn công tốn sức. Chấm không làm chuyện đổ oan cho người khác, huống hồ là chuyện này. Có tội là có tội, không có tội là không có tội. Chấm đâu phải hôn quân. Ngươi còn không phải hôn quân sao? Ngu ngốc. Chuyện còn con thế này mà ngươi cũng không làm được. Lý tử ta nuôi ngươi để làm gì? Đại ca, ta cũng không ngờ đám sĩ tử lại dám ra tay với cấm quân. Chuyện xảy ra quá bất ngờ, sĩ tử cũng là bất đắc dĩ tự vệ. Đã chết bao nhiêu sĩ tử rồi? 28 người. Thừa tướng, đây chưa chắc đã là chuyện xấu. Ý ngươi là sao? Hôn quân từng nói trên triều hắn là thiên tử, không màng đến ai. Ai có ý kiến thì hắn giết kẻ đó. Nếu truyền câu nói này ra ngoài thì đám sĩ tử thiên hạ sẽ thế nào? Mau đi sắp xếp, truyền ra ngoài, cho cả thiên hạ đều biết chuyện này là do hôn quân gây ra. Vâng. Ái phi, ái phi. Chấm đã nói bao nhiêu lần rồi. Đàn ông, đừng có làm ầm lên. Hốt hoảng như vậy còn ra thể thống gì nữa? Bệ hạ, đại sự không ổn rồi. Nói. Bệ hạ, sau khi bị cấm vệ giết vài người, các nơi sĩ tử đều kéo đến, vây kín cửa cung, số lượng lên đến hàng vạn người. Được đó, cái tên Lý Tư này thật biết thông tin. Bệ hạ, cả vạn tên sĩ tử, chắc chắn là xảy ra đại sự rồi. Sao người còn tâm trạng mà cười được chứ? Ái phi, khóc cũng một ngày, cười cũng một ngày, chi bằng cứ vui vẻ mà sống. Bệ hạ có phải là sớm đã có dự liệu rồi không? Nhìn biểu cảm của bệ hạ, có vẻ như là đã có kế sách trong lòng rồi. Vẫn là hoàng hậu hiểu chấm. Vậy bệ hạ định làm thế nào để đối phó với các sĩ tử? Chấm định dùng lời lẽ để thuyết phục bọn họ. Tư Mã Sư, cái tên vô dụng này. Chấm bảo người giết Trần Ung, ngươi lại đi giết nhiều sĩ tử như vậy để làm gì? Bệ hạ, sự việc xảy ra đột ngột, cấm quân cũng là vì tự vệ. Thừa tướng, hiện giờ dư luận đang phẫn nộ. Việc này phải làm sao đây? Bệ hạ, việc này đã trái với luật cấm, nên trừng phạt kẻ giết người. Đúng. Trước tiên hãy trừng phạt kẻ giết người. Người đâu? Bắt Tư Mã Sư lại cho ta. Bệ hạ, Tư Mã Sư không phải là hung thủ giết người. Đúng, chấm biết. Nhưng người giết người là cấm quân. Tư Mã Sư là thống lĩnh cấm quân, Tư Mã Sư không thể không liên quan. Nhưng mà thừa tướng yên tâm, chấm biết Tư Mã Sư là em vợ của ngươi. Chấm chỉ giam hắn 2 tháng làm cho có lệ thôi. Đợi khi nào cơn giận của các sĩ tử nguôi ngoài, chấm sẽ thả hắn ra, cho hắn ta nắm lại binh quyền, phong hắn làm hầu tước. Nếu người không tin, chấm lập tức.
soạn chiếu. Từ Mã Ái Khanh, chấm sai với người hài tháng. Thần không dám nhận. Nguyện vì bệ hạ phân ưu giải nạn. Bây giờ hung thủ giết người đã rõ, chúng ta nên làm gì đây? Bệ hạ, thần cho rằng nên phải an ủi quan chức học giả. An ủi thế nào? Cho họ tiền, thưởng cho họ thức ăn, tặng họ mỹ nhân. Bệ hạ, việc này là do quan chức học giả kêu oan. Bệ hạ phải gặp quan chức học giả, lắng nghe nỗi lòng của quan chức học giả. Vậy chấm sẽ gặp bọn họ. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Nhưng mà cái gì? Nhưng mà chấm thật sự không biết phải ứng phó với quan chức học giả thế nào. Hay là thừa tướng và Trương Thượng Thư mấy ngày nay ở lại trong cung, dạy chấm cách ứng phó với quan chức học giả. Thần tuân chỉ. Tô Hải, truyền lệnh xuống, từ những quan chức học giả đến cửa cung kêu oan, chọn ra 5 người đại diện. 3 ngày sau vào cung kêu oan. Dạ, bệ hạ. Bệ hạ, giữ Lý Tự lại trong cung. Là có ý gì? Giữ Lý Tự lại trong cung, hắn ta sẽ không thể liên lạc với bên ngoài, chấm mới có thể hành động. Bệ hạ, định làm gì? Tô Hải, truyền ý chỉ của chấm, binh bộ thượng thư Lý Khả Nhiễm tạm thời nhậm chức thống lĩnh quân đội. Ngoài ra, ngươi hãy cầm vương lệnh của chấm đến doanh trại cấm quân ngoài thành. Hạ lệnh cho các tướng lĩnh các cấp đổi vị trí cho kẻ nào dám trái lệnh, chảm. Đổi vị trí tướng lĩnh, làm vậy có tác dụng gì? Việc này ta biết. Trong quân đội, mỗi tướng lĩnh đều có tâm phúc của riêng mình. Có tâm phúc mới có thể chỉ huy quân đội một cách dễ dàng. Đổi tướng lĩnh rồi thì bọn họ sẽ không thể chỉ huy quân đội nữa. Ái chà, Ái Phi, sao ta bây giờ mới phát hiện Ái Phi của ta lại thông minh tuyệt đỉnh như vậy? Phụ thân ta là quan ngự sử, chút mưu kế chiến trường này ta vẫn biết. Bệ hạ hiện đã chặt đứt đôi cánh của kẻ phản bội. Tiếp theo, định làm gì? Nay đã cắt cành lá, chặt đứt đôi cánh. Tiếp theo, chấm muốn vây chặt ngực, trói chặt tay chân hắn. Bệ hạ, gian thần đã thành kẻ cô độc rồi, sao người không trực tiếp giết hắn đi? Như vậy đỡ phiền phức. Lý Tư nắm giữ chức vị thừa tướng nhiều năm, môn sinh trải rộng khắp triều đình. Nếu chấm tùy ý giết Lý Tư, triều đình sẽ bất ổn. Những môn sinh và quan lại bám víu hắn sẽ lo sợ bất an. Vậy tiếp theo, bệ hạ định làm cách nào để xoa dịu lòng các quan lại? Chấm đang chờ đợi một kỳ tích. Các người xông vào cung cấm, có ý đồ gì? Chúng ta xông vào cung cấm chỉ vì bệ hạ hôn quân vô đạo. Kết quả là gỗ mục trong chùa trở thành quan chức, giữa điện thờ lại toàn là lũ cầm thú kiếm ăn. Chấm hôn quân, sao lại nói vậy? Bệ hạ là hôn quân vô đạo, cả thiên hạ đều biết. To gan, dám ăn nói hàm hồ, vu khống thánh thượng. Tô Hải, lui ra. Cái gọi là chuông không khua thì không kêu, lý lẽ không tranh luận thì không rõ ràng. Nói chấm hôn quân, có bằng chứng không? Dân gian đồn đại bệ hạ hoang dâm vô độ, không học vấn, không tài cán. Chẳng phải là hôn quân thì là gì? Lời đồn đại của dân gian thì nhất định là thật sao? Chấm từ nhỏ đã đọc nhiều sách vở, học rộng biết nhiều, thông hiểu cổ kim. Nói khoác ai tin? Nói khoác sao? Vậy các ngươi đã từng nghe bài thơ chấm sáng tác? Khi nào trăng sáng xuất hiện? Đó là người chép thơ của thơ thần Tô Đông Phà. Vậy thế này, chấm cho 5 người các ngươi, mỗi người một cơ hội. Các người ra đề, chấm sẽ trả lời. Nếu chấm không trả lời được, chấm liền thừa nhận mình là hôn quân. Tỷ tỷ, bệ hạ thật ngông cuồng. Ngông cuồng nhưng cũng có vốn liếng để ngông cuồng. Lời bệ hạ nói là thật chứ? Chấm là thiên tử, nhất ngôn cửu đình. Ta đọc thuộc lòng thơ Đường Tống tới Việt sử thi, chuyện này có thể làm khó ta sao? Ái Phi, rót rượu cho chấm. Giấy đâu? Mực đâu? Bút đâu? Hoàng hậu, viết giúp chấm. Viết.
Euro. Trận 8 giờ bắt cái tài. Trận sau bắt Đức đúng bài kèo trên. Đặt đồng hồ báo kèo quên. Thụy Sĩ đảm bảo làm nên cơ đồ. Bắt chó. Bắt chó là xấu lắm. Cơ động thường hỏi thăm, nếu đi vào ngày khắm, trượt chân sẽ phải nằm. Bạn ơi đừng bắt chó. Cuộc đời đấy âu lo. Chẳng may đoạn đường khó, bị dân đánh gãy giò. Sao phải làm như thế khi có thể trộm kê? Mặc dù chuyện chẳng dễ, nhưng còn có ngày về. Sao không chơi xổ số? Ngày làm vài con lô, chơi hết tiền của bố. Thì ta đi phụ hồ, bắt chó sẽ bị hớ. Đừng chạy exciter. Chỉ một pha lầm lỡ có thể lên bàn thờ, nên tìm công việc mới. Đừng bắt chó bạn ơi. Chẳng may công an tới thì ta sẽ đổi đời. 5 vị quan chức học giả. Chấm đây là người không có kiến thức, không học hành, chẳng nên trò trống gì. Không thể nào. Những bài thơ này, bài nào cũng có thể lưu danh thiên cổ. Nhất định là người chép của người khác. Chép của người khác, người cũng coi như là đọc nhiều sách thánh hiền. Người có thể nói ra chấm chép của ai không? Cho dù bệ hạ có tài hoa hơn người, vượt trội hơn cả cổ kim, nhưng cũng không thể che giấu được sự thật là người có tài mà vô đức. Có tài mà vô đức. Điều này là nói từ đâu ra vậy? Bệ hạ sủng hạnh hậu cung. Thực, sắc song hành. Chấm sủng hạnh hậu cung có tội tình gì? Chẳng lẽ muốn chấm cô độc đến già để đại vũ tuyệt hậu sao? Vậy cũng không thể để hậu cung can chính. Triều chính từ trước đến nay đều là thừa tướng chủ trì. Chấm rất ít khi hỏi đến sao lại nói là hậu cung can chính. Cho dù hậu cung không can chính, bệ hạ phát minh ra pháo lạc, thái bổn, lăng trì các loại cực hình, cũng là hành vi của hôn quân. Vậy ngươi đã từng thấy đại vũ này có ai từng bị dùng những hình phạt tàn khốc đó chưa? Nếu có, ngươi nói cho chấm biết, chấm sẽ trừng phạt hắn. Nguyên hộ bộ thượng thư Lý Phong đã từng bị bệ hạ dùng hình. Lý Phong bị đày đến biên ải, hàng vạn bá tánh đều nhìn thấy ông ta. Vậy các ngươi đã từng thấy trên người ông ta có dấu vết bị dùng hình phạt tàn khốc nào chưa? Hình như là không. Cho dù không có những điều này, người ép bức mẫu phi, khiến thái phi nhảy sông tự vẫn, chắc chắn là thật rồi chứ. Nói vớ vẩn. Chấm khi nào làm ra loại hành vi cầm thú này? Chuyện này thiên hạ đều biết. Ngươi đừng chối cãi. Trong mắt ngươi, vị thái phi kia có phải đã chết rồi không? Đương nhiên là đã chết. Tô Hải, Tuyên Thái Phi. Tuyên Thái Phi. Giới thiệu một chút. Vị này chính là thái phi trong miệng các ngươi. Không thể nào. Ngươi nhất định là tùy tiện tìm một người đến lừa chúng ta. Nói bậy. Ngươi hỏi cả triều văn võ này xem, bà ấy có phải thái phi hay không? Ngươi vì sao lại đánh ta? Ngươi vì sao lại đánh ta? Chấm đánh ngươi đã là nhẹ. Ngươi vu oan trong sạch của thái phi. Chuyên chỉ, nếu còn có kẻ nào vu oan trong sạch của thái phi, đánh 50 gậy, lưu đày lĩnh nam. Kẻ tố giác thưởng bạc 100 lượng. Tấn Vương là đệ ruột của tiên đế. Bệ hạ giam cầm người, chẳng phải là hành động của hôn quân sao? Tô Hải, người hãy giải thích cho vị sĩ tử này rõ ràng. Tấn Vương cấu kết Bắc Nguyên và Á Quốc, ý đồ lật đổ Giang Sơn Đại Vũ. Không thể nào, Tấn Vương là vị hiền vương. Tấn Vương có ý đồ tạo phản, chứng cứ rõ ràng, không cần phải bàn cãi. Cho dù Tấn Vương tội đáng chết, nhưng trọng dụng hoạn quan chắc chắn là sự thật. Chấm khi nào trọng dụng hoạn quan? Ngài phong hoạn quan làm hầu, không phải là trọng dụng thái giám sao? Tô Hải, công trung thể quốc, vì đại quân mà quyên góp được 30 triệu lượng bạc. Hắn đối với triều đình có công, chẳng lẽ chấm không nên thưởng cho hắn sao? Những thương nhân đó đều bị gian thần ép buộc. Ngươi điều tra rồi sao? Nếu không phải bị quyền thế bức ép, ai lại nguyện ý dâng tiền cho một hoạn quan? Chấm hỏi ngươi, chấm có phải là người quyền thế nhất thiên hạ này hay không? Đó là điều đương nhiên. Vậy chấm nói cho người biết, chấm vì muốn có được quyền đại lý ở kinh thành của Hạo Thiên Minh, đã bỏ ra 15 vạn lượng. Các người cấu kết với nhau thì không tính. Vậy chấm nói cho người biết thêm, tất cả quan viên ngồi đây đều đang tranh nhau giành giật quyền đại lý. Không thể nào, tại sao họ lại làm vậy? Bởi vì việc kinh doanh này có thể kiếm tiền. Các vị trong triều đều bị lợi lộc che mở mắt. Ngài dùng bọn họ để trị quốc, còn nói mình không phải hôn quân.
Người sống trên đời, ai mà không có dục vọng? Hoặc tham danh, hoặc tham quyền, hoặc tham lợi, hoặc tham sắc. Quan viên yêu tiền là chuyện rất bình thường. Ngài đây là đang cổ vũ quan viên tham nhũng nhận hối lộ. Quan viên nếu tham nhũng nhận hối lộ, tự có ngự sử giám sát luận tội. Nếu điều tra đúng sự thật, tự có luật pháp trừng trị, không cần trẫm phải nghĩ ngợi. Ngay cả tham quan ngài cũng dùng, còn dám nói không phải hôn quân. Vậy trẫm hỏi ngươi, xưa này có bao nhiêu vị quan thanh liêm, có bao nhiêu tên tham quan? Quan thanh liêm hiếm như lông phượng sừng lân, đếm trên đầu ngón tay. Còn tham quan thì nhiều như cát sông Hoàng Hà, không sao kể xiết. Trẫm hỏi ngươi tiếp, thanh quan thì nhất định tốt, còn tham quan thì nhất định xấu sao? Thanh quan tất nhiên là tốt, tham quan tất nhiên là xấu. Nhưng thanh quan chỉ là liêm khiết mà thôi, chưa chắc đã làm nên việc lớn. Trẫm cần là người có thể vì dân vì nước, làm giàu cho bá tánh. Trẫm không sợ bọn chúng tham nhũng, cũng chẳng sợ bọn chúng kết bè kết phái. Trẫm chỉ sợ những kẻ giữ chức vụ mà không làm tròn trách nhiệm, ngồi mát ăn bát vàng. Cho dù lời ngươi nói có lý, nhưng ngươi ức hiếp bách tính tàn hại sĩ tử là sự thật không thể chối cãi. Trẫm ức hiếp bách tính tàn hại ngươi lúc nào? Ngươi nói vậy là có ý gì? Năm đó lũ lụt Giang Nam không phải ngươi hạ chỉ dùng cám cho dân chúng sao? Đúng, đó chẳng phải là hành động của một hôn quân hay sao? Năm đó Giang Nam gặp lũ lụt, quốc khố trống rỗng. Trẫm nghe nói dùng 1 cân gạo có thể đổi được 3 cân cám, nên mới bất đắc dĩ làm vậy. Vốn dĩ chỉ đủ lương thực cho 1 người, bây giờ có thể cứu được 3 người. Vậy còn việc ngươi ép buộc bách tính xây dựng Sinh Tiên Đài, Giao Trì, Bát Hoang, chẳng phải là đang nô dịch bách tính hay sao? Được thôi, trùng hợp thay, hôm nay những người dân xây dựng Sinh Tiên Đài, Giao Trì, Bát Hoang muốn dâng dù cho trẫm. Ngươi có thể hỏi Tô Hải. Tô Hải, Truyền bá tánh vào điện. Hai vị, có người nói trẫm nô dịch bách tính, các người hãy nói cho bọn họ biết, trẫm có phải hôn quân hay không? Nói bậy, kẻ nào ăn nói hàm hồ, dám vu oan giã họa cho bệ hạ, từ xưa đến nay, chinh chiến hay xây dựng đều là dân chúng tự mang lương thực. Có vị hoàng đế nào lại đi ban phát tiền cho dân chúng? Ban phát? Gì mà ban phát? Chúng ta xây dựng Thăng Tiên Đài, Giao Đài, Bạo Phòng, mỗi tháng đều có thể nhận được 2-3 lượng bạc, đủ để nuôi sống cả gia đình 3-4 tháng. Nếu như đây mà gọi là nô dịch, vậy chúng ta nguyện ý bị nô dịch cả đời. Bệ hạ xứng là minh quân ngàn đời. Chúng ta đại diện cho vạn dân xin được bày tỏ lòng thành. Bệ hạ, hôm nay người thật đẹp trai, hiếm khi được ái phi khen trẫm một câu đấy. Đúng rồi, bệ hạ, người thật sự muốn dùng tham quan để trị quốc sao? Nước Trường Giang thì trong, nước Hoàng Hà thì đục, nhưng mà Trường Giang và Hoàng Hà đều có thể tưới tiêu cho hàng triệu mẫu ruộng hai bên bờ. Cho nên mới có câu nước trong mà bỏ đi không dùng, nước đục lại cố dùng. Nhưng mà tham quan hại nước, một khi đã thành thói, dân chúng không chịu nổi áp bức nổi dậy tạo phản thì phải làm sao? Trường Giang và Hoàng Hà khi nào nước lên to đều cần phải trị. Điều này kỳ thực cũng giống như trừng trị tham quan vậy. Chấm đang tìm một cơ hội, tìm ra tên tham quan này, giết gà dọa khỉ. Vậy ý bệ hạ là cứ cách một thời gian lại giết một đám, để răn đe những kẻ khác sao? Nhìn lại lịch sử, chỉ cần quyền lực còn tồn tại thì sẽ có tham nhũng, không thể nào diệt trừ tận gốc được. Ngay cả trong thời đại hưng thịnh, trong sạch, vẫn sẽ có hiện tượng này tồn tại. Điều này giống như cỏ chi vậy, lứa này nối tiếp lứa khác, giết mãi không hết. Kỳ thực như vậy cũng tốt. Sao có thể tốt được? Nàng xem, khi dân chúng phẫn nộ, chấm giết một tên tham quan để xoa dịu sự phẫn nộ, duy trì sự ổn định xã hội, nhân tiện còn có thể tịch thu tài sản của tên tham quan đó. Số tiền này cuối cùng chẳng phải là quay trở về tay triều đình sao? Bệ hạ, đây gọi là nuôi ông tay áo. Tỷ tỷ, tên này thật là xấu xa. Chấm còn xấu xa hơn. Thừa tướng, chúng ta mắc bẫy rồi. Tên hôn quân đó giam lòng chúng ta trong cung, nhân cơ hội đó để điều động thống lĩnh cấm quân. Bây giờ chúng ta không thể nào khống chế cấm quân được nữa. Không ngờ rằng lão phu cả đời nhìn chim nhạn, vậy mà lại bị chim nhạn mổ mắt, lại bị một tên hôn quân đùa bỡn đến say vòng vòng. Tên hôn quân đó diễn hay thật. Nhưng mà thừa tướng, bây giờ phải làm sao? Muốn chơi lão phu sao? Hắn ta còn ngây thơ lắm. Thừa tướng, kế hoạch đã được đưa ra. Hôm nay trên triều, Tần Nguyên biểu hiện vô cùng xuất sắc, nhưng chỉ giới hạn trên triều đình. Trong mắt bá tánh, hắn ta vẫn là một hôn quân. Ý của thừa tướng là tiếp tục sắp xếp người,
bôi nhọ tên hôn quân đó. Lão gia, không xong rồi, trong kinh thành xuất hiện một tờ báo, công bố toàn bộ sự việc xảy ra trong cung ra ngoài. Cái này. Con mợ nhà nó, thật quá đáng mà. Là người ép lão phu. Là người ép lão phu đấy. Không ngờ Lý Tư, lão hồ ly này lại bị ngươi, một con tiểu hồ ly đùa bỡn đến say vòng vòng. Chấm là tiểu hồ ly, nàng chính là hồ ly tinh, hai chúng ta vừa hay là một cặp, nói bậy bạ gì đó, ta là Thái Phi. Thái Phi Đại Vũ không chịu nổi lời đồn của dân gian, đã tự sát. Chuyện này đã được đăng lên Đại Vũ Nhật Báo. Có phải ngươi đã sớm có dự định? Chấm vì muốn có được nàng đã bỏ ra không ít công sức. Hậu cung của người có biết bao nhiêu phi tần, người nào cũng xinh đẹp như hoa, tại sao cứ phải theo đuổi ta không tha như vậy? Hậu cung của người có biết bao nhiêu phi tần, người nào cũng xinh đẹp như hoa, tại sao cứ phải theo đuổi ta không tha như vậy? Đời người, may mắn được gặp nhau, nhất định không phụ lòng gặp gỡ. Chuyện may mắn nhất đời chấm chính là gặp được nàng. Nếu không có nàng, làm sao ta có thể trở thành hoàng đế được? Lời ngon tiếng ngọt. Chấm, đây là thật lòng thật dạ. Nàng và ta tình cờ gặp gỡ lần đầu, kết thúc khi về già. Miệng lưỡi trơn tru. Bệ hạ, đây là gì vậy? Đây là khẩu pháo cối mới được phát triển, một loại vũ khí tấn công tầm xa. Vũ khí tấn công tầm xa là gì? Bắn. Thật là một vũ khí lợi hại. Theo lệnh công bố, đã chế tạo được 5 vạn khẩu súng hỏa mai, 30 vạn của lựu đạn, 1.000 khẩu pháo cối và 30 vạn của đạn pháo. Có những vũ khí lợi hại này, người có bao nhiêu phần trăm khả năng chiến thắng Bắc Nguyên và Á Quốc? Thưa bệ hạ, có những vũ khí lợi hại này, thần có 10 phần tự tin chiến thắng Bắc Nguyên và Á Quốc. Tốt, nhưng 10 phần vẫn chưa đủ. Bệ hạ ý người là gì? Chấm không chỉ yêu cầu ngươi đánh bại Bắc Nguyên và Á Quốc, mà còn muốn ngươi giữ lại toàn bộ 30 vạn quân Hoa Quốc ở Liêu Đông. Tại sao phải giữ lại quân Hoa? Hoa Quốc đã dòm ngó Trung Hoa từ lâu, luôn có ý đồ xâm lược và chiếm đoạt lãnh thổ của ta. Tham vọng của sói rõ ràng là không có giới hạn. Lần này chấm muốn cho chúng một bài học nhớ đời, để chúng biết rằng kẻ nào dám xâm phạm Trung Hoa, dù xa đến đâu cũng bị trừng trị. Thần nhất định sẽ giữ lại 30 vạn quân Hoa ở Liêu Đông. 30 vạn quân Hoa không chừa một ai, sau khi bắt sống, giết sạch, chôn cất tập thể để răn đe. Chấm muốn đời đời kiếp kiếp người A phải ghi nhớ cái giá phải trả khi dám xâm phạm Trung Hoa. Thần tuân chỉ. Thừa tướng tuổi đã cao, vẫn ngày ngày làm việc vất vả với công việc quốc gia, chấm thực sự không nỡ lòng nào. Vì vậy, chấm quyết định để nội các điều hình bộ, lại bộ, lễ bộ, binh bộ, công bộ thượng thư vào nội các, phụ tá thừa tướng xử lý việc nước. Bệ hạ, thần cho rằng hình như không ổn. Thừa tướng, vì sao lại cho là không ổn? Tục ngữ có câu, nhà có 3 người, thi chủ chỉ có 1, nội các tăng thêm nhiều các quan viên như vậy, chính vụ do ai làm chủ? Thừa tướng là thủ lĩnh, tự nhiên là lấy thừa tướng làm chủ. Các thành viên nội các khác phụ trách hỗ trợ. Chấm chủ yếu là hy vọng có thể giúp đỡ ngươi phân ưu giải nạn. Vậy các quan viên làm việc gì? Chức năng của nội các chia làm 2. Một là nghị luận tấu chương, đưa ra ý kiến ban đầu. 2 là phê chuẩn phát hành, đưa ra quyết sách cuối cùng. Ai phiếu nghị, ai phê chuẩn, tự nhiên là do thừa tướng phê chuẩn. Các quan viên phụ trách phiếu nghị. Thần mạo muội hỏi bệ hạ, nếu thần có ý kiến bất đồng, vậy nên làm thế nào? Nội các tổng cộng 5 người. Nếu như có ý kiến bất đồng với thừa tướng, có thể giơ tay biểu quyết lấy ý kiến của đa số làm chủ. Nếu thừa tướng vẫn cảm thấy không ổn, có thể giao quyền quyết định cuối cùng cho chấm, do chấm tiến hành quyết sách cuối cùng. Rất tốt. Thừa tướng, người nhất định phải dẫn dắt nội các xử lý tốt quốc sự, giúp chấm phân ưu giải nạn. Chấm mới có thể cao gối vô ưu dẫn các vị ái phi làm chuyến du lịch nghỉ mát Dubai và đi thưởng ngoạn cảnh đẹp non sông Đại Vũ.
Vì bệ hạ phân ưu là chức trách của thần. Thừa tướng, ngài nói xem, hôn quân, kiến lập nội các, rốt cuộc có dụng ý gì? Hôn quân muốn phế trừ chế độ thừa tướng, cướp quyền của lão phụ. Nhưng thành viên nội các đều lấy thừa tướng làm đầu. Điều này và việc thừa tướng làm chủ có gì khác biệt? Nói thì như vậy, nhưng người đều có tư tâm. Sẽ có kẻ không muốn bị lão phụ điều khiển. Thừa tướng, thuộc hạ luôn trung thành tận tâm, vâng mệnh thừa tướng, tuyệt không hài lòng. 唯丞相之命，是从绝无二心呐。 Rất tốt. Thừa tướng, ngài nói xem, hôn quân có thật sự đi nghỉ mát Dubai không? Nếu hôn quân thật sự đi nghỉ mát Dubai, lão phủ nhất định cho hắn có đi, không có về. Dùng nội các để áp chế quyền lực của thừa tướng. Bệ hạ, chiêu này của thật là cao. Chỉ là vì sao lại để đồng đảng của Lý Tư vào nội các? Khâm sai sứ xuất chinh đang cận kề, triều đường không thể có bất kỳ sóng gió nào ổn định áp đảo tất cả. Cho dù muốn ổn định triều cục, vậy bệ hạ cũng nên cài một hai người thân tín vào nội các để kiềm chế thừa tướng. Ôi, hoàng hậu, nàng vẫn là không hiểu nhân tính mà. Bệ hạ, lời này là ý gì? Hiện tại tất cả thành viên nội các đều là bậc quyền cao chức trọng, ai còn cam tâm khuất phục dưới người khác nữa? Lý Tư hắn muốn làm chủ, có thể một lần, hai lần, nhưng không có lần 3, lần 4. Hắn muốn làm chủ cục diện, không quá 2 tháng, tâm phúc của hắn sẽ ly tâm ly đức. À, ta hiểu rồi. Bệ hạ, đây là dương mưu. Cho dù Lý Tư có tiếp chiêu hay không, hắn đều sẽ tổn thất nặng nề. Đây chính là kế hoạch kiến kỳ phục tâm của bệ hạ sao? Nói một cách chính xác, là kiến kỳ phục tâm, phục kỳ thủ cước. Hắn Lý Tư ấy mà, bây giờ còn muốn làm gì thì làm, không thể nào nữa rồi. Vậy bệ hạ tiếp theo định làm thế nào để đối phó với Lý Tư? Lý Tư tuy là người có dã tâm bừng bừng, quyền thế thống trị lâu năm, nhưng hắn thực sự là một vị tài năng hiếm có và là một tướng xuất sắc. Chỉ tiếc là hắn sinh nhầm thời đại, gặp phải chấm. Vậy là bệ hạ định tha cho Lý Tư sao? Chấm không phải là kẻ không dung nổi người khác. Lý Tư hắn nếu nguyện ý trung thành với triều đình, chấm bảo đảm cho hắn cả đời vinh hoa phú quý. Vậy chẳng phải là tiện nghi cho gian thần sao? Ái phi. Chấm hỏi nàng thế nào là trung, thế nào là gian? Trung thành với bệ hạ chính là trung, làm trái ý bệ hạ chính là gian. Vậy nếu chấm thật sự là hôn quân, vậy chẳng phải chung với chấm sẽ hại dân, tàn dân, thậm chí là ngược dân sao? Thế cũng gọi là trung sao? Chắc chắn là không rồi. Đúng vậy, cho nên ở giữa chưa bao giờ có tiêu chuẩn cố định. Lập trường khác nhau, chứ ở giữa cũng khác nhau. Mật ngọt của người này là thuốc độc của người kia. Lòng người là thứ dễ thay đổi nhất. Gian thần ngày hôm nay chưa chắc không phải là trung thần ngày mai, còn trung thần ngày hôm nay cũng chưa chắc đã không phải là gian ác ngày mai. Dã tâm của con người đều lớn dần từng chút một. Đúng vậy, cho nên nói không có bạn bè hay kẻ thù vĩnh viễn, chỉ có ái phi là mãi mãi thôi. Vậy bệ hạ giao chính vụ cho nội các là định buông tay mặc kệ sao? Bây giờ triều đình ổn định, thật ra có chấm hay không cũng như nhau. Trái đất mà ngừng quay ai cũng như nhau thôi. Bệ hạ không quản chính sự, tiếp theo định làm gì? Chấm định tiếp tục làm một hôn quân. Bệ hạ rõ ràng vừa mới gột rửa tiếng xấu hôn quân, tại sao lại muốn dẫm vào vết xe đổ? Không còn cách nào khác. Ai bảo bên cạnh chấm lại có hai vị ái phi khuynh quốc khuynh thành như vậy chứ? Bệ hạ lại giờ cho rồi. Nói đi, rốt cuộc chàng muốn làm gì? Chấm muốn làm một thợ mộc. Hoàng đế tốt đẹp không làm. Bệ hạ tại sao lại muốn làm một người thợ mộc? Chấm muốn tự tay giám sát việc đóng 1000 chiếc thuyền rồng, đưa các nàng xuôi nam, thưởng ngoạn vẻ đẹp của núi sông Đại Vũ, tìm kiếm những kỳ chân dị bảo. Nhưng bệ hạ, xuôi nam tốn kém rất lớn, bá tánh nhất định sẽ oán thán dậy đất, sống không nổi mất. Chấm đương nhiên biết việc đào kênh sẽ tốn rất nhiều nhân lực, vật lực, tài lực, nhưng chấm không thể không làm vậy. Tại sao? Bởi vì đào kênh sẽ thúc đẩy rất nhiều ngành nghề, như vậy mới có thể khiến bá tánh giàu có lên. Vậy là vì muốn bá tánh giàu có lên, ngươi cam tâm tình nguyện làm một hôn quân,
thế nhân xúc phạm, phỉ báng ta, chấm đều có thể mặc kệ. 检查，让他 Ngàn thu công tội của chấm, để đời sau phán xét. Hôn quân, quá đáng lắm rồi. Hôn quân tuy đã bố trí nội các, nhưng quyết định trước sau vẫn nằm trong tay thừa tướng. Cũng chẳng thay đổi gì. Thừa tướng hà tất tức giận? Chẳng lẽ ngươi không nhận ra? Mấy ngày nay, mấy vị nội các đều nhìn lão phu bằng ánh mắt tức giận. Bọn họ chỉ là bất mãn việc thừa tướng bác bỏ tấu lễ của họ, không có gì khác thường. Đó chính là chỗ thâm hiểm của hôn quân, khiến các thành viên nội các và lão phu này sinh hiềm khích. Vậy chúng ta nên làm gì đây? Mấy ngày nay hôn quân đang làm gì? Hắn cả ngày lẫn đêm đều ở với đám thợ thuyền xem đóng long thuyền. Xem ra hắn thật sự muốn xuống Giang Nam. Hôn quân này không biết vạn dặm xa xôi sẽ gặp phải cạm bẫy. Hắn nhất định đang bày mưu hãm hại lão phu. Chắc là không đâu. Mấy ngày nay hôn quân ngay cả chính sự cũng không màng, chỉ lo đóng long thuyền. Nghe nói hắn thuê mấy vạn người, đồng thời đóng hơn 1000 chiếc thuyền. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Trong này nhất định có âm mưu. Thừa tướng, vậy chúng ta nên làm thế nào? Không giải quyết được vấn đề, chúng ta sẽ đi giải quyết người tạo ra vấn đề. Ý của thừa tướng là lão phu cũng là bất đắc dĩ. Người có nguyện đi theo lão phu hạ quan, nhất định lấy thừa tướng làm đầu. Được, lão phu có được thiên hạ, sẽ không bạc đãi người. Đa tạ thừa tướng. Nhưng mà cấm vệ quân không nằm trong tay chúng ta. Chúng ta cũng không làm gì được hôn quân. Chúng ta còn một viện binh. Viện binh? Lùi xuống. Là thừa tướng đại nhân. Bây giờ nên gọi là thủ phụ đại nhân. Vương gia dạo này khỏe chứ? Làm phiền thủ phụ đại nhân lo lắng. Ở đây bổn vương có ăn, có uống. Sao vương gia phải cố chấp như vậy? Không phải đại nhân cũng đang cố tỏ ra mình ổn sao? Xem ra chúng ta là cùng cảnh ngộ rồi. Nói đi, ngươi tìm bổn vương là có chuyện gì? À thì lão phu muốn hợp tác với vương gia một lần. Sau khi thành công sẽ phong cho ngài chức nhiếp chính vương. Không biết ý vương gia thế nào? Thủ phụ đại nhân, vậy nói kế hoạch của ngươi nghe thử xem. Nghe nói vương gia còn vài thế lực ẩn trong cung. Bệ hạ, đây là canh thập toàn đại bổ. Đàn ông mà, chăm sóc bản thân là việc phải làm thường xuyên. Bệ hạ, bệ hạ, người đâu, mau truyền thái y. Bệ hạ. Thái y, thái y. Thừa tướng đại hỉ rồi. Trong cung truyền tin, hôn quân hôn mê bất tỉnh, hoàng hậu hạ lệnh phong tỏa hoàng cung.
Chỉ bằng tên hôn quân còn non nớt đó, dám đấu với ta sao? Vậy thừa tướng, tiếp theo chúng ta nên làm gì? Triệu tập bá quan văn võ, vào chiều hỏi cho rõ. Thái y, bệ hạ rốt cuộc bị sao vậy? Bẩm hoàng hậu, mạch tượng yếu ớt vô lực. Sợ là hung nhiều, cạt ít. Cái gì? Cút, cút hết đi. Hoàng hậu, bệ hạ bệnh nặng, nên sớm lập chữ quân. Nhưng bệ hạ không có con nối dõi, lập ai làm chữ quân đây? Bệ hạ không có con nối dõi. Anh em của tiên đế đều đã bị giáng làm thường dân. Đại Vũ đã không còn ai kế vị. Lão phu đề nghị bệ hạ nhường ngôi. Nhường ngôi cho ai? Tự nhiên là nhường ngôi cho lão phu. Lý Tư, người to gan lắm. Người muốn xoán ngôi. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không? Lão phu cũng là vì Giang Sơn xã tắc của Đại Vũ mà lo nghĩ. Hay cho một câu vì Giang Sơn xã tắc của Đại Vũ. Cho dù bệ hạ và tiên đế không có huynh đệ, hoàng tổ phụ cũng còn hậu nhân, không đến lượt ngươi. Chuyện lão phu muốn làm, không ai có thể ngăn cản. Người muốn tạo phản sao? Người đâu? Bắt tên nghịch tặc này cho ta. Điếc hết rồi sao? Người đâu? Cô không cần kêu nữa. Hoàng cung này đã bị lão phu khống chế. Không thể nào. Cấm quân trong cung đều là tâm phúc của bệ hạ. Ngươi làm sao có thể khống chế hoàng cung? Lão phu chỉ cần khống chế tầm cung là được. Ngươi chỉ một thân một mình vào cung, làm sao có thể khống chế tầm điện? Những quan lại đi theo lão phu đều là người của Tấn Vương. Có thể chết thay. Ngươi cũng xin mời hoàng hậu dùng ấn. Phản tặc, ngươi đừng mơ. Làm cũng phải làm, không làm cũng phải làm. Nói, Ngọc Tỷ ở đâu? Thừa tướng, Ngọc Tỷ tự nhiên ở trong tay trẫm. Ngươi cư nhiên không sao. Chuyện này ngươi phải hỏi Trương thượng thư của chúng ta. Ngươi phản bội lão phu, lão thất phu. Bệ hạ đương triều, văn trị võ công vượt trội hơn người xưa này là một đời minh quân. Ta là trọng thần triều đình, sao có thể cùng ngươi đồng lõa? Sao có thể nói là phản bội? Hôm nay ai cũng đừng hòng thoát. Người đâu? Giết hết bọn chúng cho ta. Giết hết. Ta nói giết bọn chúng. Sao các người không động thủ? Được rồi, Ái Phi, đừng trêu chọc thừa tướng đại nhân. Sao ngươi lại ở đây? Không phải ngươi đang ở Liêu Đông đánh nhau với Bắc Nguyên sao? Ta quên báo cho thừa tướng đại nhân rồi. 10 ngày trước, Liêu Đông báo tin thắng trận, quân ta đại thắng, chôn sống 30 vạn quân Hòa Quốc. Bắc Nguyên có 10 vạn đại quân. Đại Vũ căn bản không phải đối thủ của người Bắc Nguyên. Đại nhân, thời thế đã thay đổi rồi. Bây giờ so sánh vũ khí lạnh với vũ khí nóng, vũ khí lạnh chỉ có thể bị nghiền nát, không thể nào. Ngươi đang lừa ta. Đến lúc này rồi, chấm lừa ngươi làm gì? Chẳng lẽ Tấn Vương cũng thông đồng với ngươi? Tấn Vương vốn là dòng dõi hoàng thất, hắn có thể trơ mắt nhìn Đại Vũ đổi thay vương triều sao? Không ngờ lão phu mưu tính nhiều năm như vậy, cuối cùng lại thất bại, thua trong tay tên hỗn đản như ngươi. Ngươi không phải thua trong tay chấm, mà là thua trong tay chính mình. Tại sao ta lại thua trong tay chính mình? Chấm đã cho ngươi rất nhiều cơ hội, chỉ cần ngươi lui một bước, chấm sẽ đảm bảo cho ngươi nửa đời sau vinh hoa phú quý. Nhưng ngươi lại không chịu. Lòng tham không đấy. Ngươi đây là tự tìm đường chết. Là ngươi từng bước ép ta phản bội. Thôi được rồi, giờ nói cũng vô dụng.
Lý Tư, bây giờ ngươi hãy quỳ xuống xin chấm sẽ cho ngươi được chết một cách thống khoái. Lý Tư, ta chết cũng không để cho các người sống yên ổn. Nếu hoàng hậu có tổn thương dù chỉ một sợi tóc, chấm sẽ chu di cửu tộc nhà ngươi. Chu di cửu tộc thì đã sao? Sau khi ta chết, cửu tộc còn có ích gì? Ngươi thì chắc sẽ chết rồi. Có chết cũng sẽ không để cho các người sống yên thân. Truyền thánh chỉ, Lý Tư mưu phản, chu di tam tộc. Lại bộ thượng thư Trương Hàn tố cáo có công, phong làm thừa tướng. Tấn Vương tố giác có công, hồi phục vương tước, lập tức đến đất phong.